Alo, alo, em kiểm tra một chút nhé. Mọi người có nghe được tiếng không ạ? Có thầy ơi, Rồi nhưng mà em hơi vọng thầy ạ, bị vọng. chờ chút nhé. Bây giờ đỡ hơn chưa? Đỡ hơn rồi thầy ơi. Ok, bây giờ là hết rồi. Vâng, giờ đỡ Vâng, vọng hơn rồi thầy ạ. vâng, vâng, vâng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nhé. Bây giờ là 20 giờ 15 rồi ạ. Chúng ta không cao su nữa. À, kính chào quý anh chị đến với buổi nói chuyện và chia sẻ hôm nay nhé. Hôm nay thì chúng ta sẽ xem như là một buổi trao đổi nhỏ thôi, bởi vì tất cả các anh chị ở đây thì chắc là đều là bạn bè hoặc là follow của em thôi, nên là mình mini một buổi nhỏ như này thôi. Thì hôm nay chúng ta sẽ nói về phân tích một số cái cây lâm sàng về nhược thị, những cái trường hợp mà chủ yếu là những trường hợp khó thôi. Ở buổi hôm nay thì chúng ta sẽ không chia sẻ về cái quy trình, các bước hay là các test mà chúng ta thực hiện trên những bé bị nhược thị nhé. Bởi vì là cái đấy nó khá là dài, và nếu mà chúng ta cần thì em sẽ cố gắng làm một buổi nữa, hoặc là sẽ có những video hướng dẫn về cái đấy. Còn hôm nay thì mình sẽ cùng nhau chia sẻ bốn cái cây lâm sàng. À, điểm chung của cả bốn cái cây lâm sàng này thì các bạn đấy đều đến một cái giai đoạn là các bạn đến chững thị lực đến khoảng 5/10, 4/10 là các bạn ấy đã không thể cải thiện thêm được, mặc dù trước đấy là các bạn đã điều trị một quá trình dài, có thể là 2 năm 3 năm, các bạn ấy đã tập máy, hoặc thậm chí là có những bạn đã tập một số cái phần mềm điều trị nhược thị. Thì hôm nay chúng ta sẽ điểm qua bốn cái này, và nếu mà có ý kiến gì có thể góp ý thêm thì hy vọng là các anh chị sẽ bổ sung thêm cho tôi nhé. Rồi, thì nội dung chính của chúng ta hôm nay, chúng ta sẽ nói về bốn cái cây lâm sàng, ba cây. Ban đầu thì em định chỉ làm ba cây thôi, nhưng mà bởi vì là nó sẽ không được đa dạng. Nếu ba case thì nó chủ yếu các anh chị sẽ thấy là chỉ có mỗi viễn thị thôi, thì sẽ cảm thấy là thế thì không biết là những cái ca mà cần thị cao thì nó sẽ như nào, nên là cũng nhiều cây thì nhặt mãi ra bốn cái cây này điển hình. Thì sẽ có một bàn có hai bàn bị viễn thị cao cả hai mắt, rồi có một bàn có kèm theo lắc trong, một bàn có bất đồng khúc xạ do cần thị cao, và một bàn nữa cần thị cao kèm theo lắc ngoài. Thì mình sẽ xem là những cái bàn mà có tật khúc xạ đơn thuần so với những bàn mà có kèm theo lắc thì có vấn đề gì khác biệt hay không. Bắt đầu luôn vào cái cây thứ nhất thì giai đoạn đầu này thì em sẽ giới thiệu qua nhé cả bốn cây, sau đấy thì mình sẽ đi vào chi tiết các lần khám và dữ liệu của từng bản. Với cây thứ nhất này thì là một bệnh nhân nữ. Bệnh nhân này tới khám ở thời điểm đến khám em tiếp nhận được là lúc bạn ấy 7 tuổi và 3 tháng, vào năm 2024, tháng 5 2024. Thì với tình trạng bất đồng khúc xạ do cần thị cao ở bên mắt phải, cần thị 8 diop có kèm theo loạn thị 1. Bệnh nhi này thì đã có tiền sử là tập máy khá nhiều khóa, tập các máy giống như ở bệnh viện mắt đấy, các cái thang máy ở bệnh viện mắt đấy. Thì mắt phải của bệnh nhân thì cần thị khá cao, còn mắt trái thì cần thị thấp hơn. Cái mắt trái này thì khả năng là mới mới bị cần thị. Trực tiếp đánh giá thị lực của bạn ấy thì với đây là thông số kính cũ nhé, với thông số kính cũ này thì mắt phải của bạn ấy đạt mức thị lực là 20/100, và mắt trái thì thị lực vẫn đạt mức tối đa là 20/20. Thì đấy là mắt phải. Thì với bệnh nhân này thì đã trải qua quá trình điều trị nhiều rồi, nên là bệnh nhân cũng khá là lo lắng. Bệnh nhân đã khám rất là nhiều nơi trong vòng gần một năm, và khám đến 7 đến 8 lần. Các kết quả này lâu quá rồi nên là em cũng không tìm lại được, mà cũng ngại hỏi bệnh nhân, cho nên thôi mình sẽ bắt đầu những thông tin từ cái lần mà em bắt đầu khám nhé. Cái trường hợp thứ hai, đấy là một bệnh nhi nam. Bệnh nhân này thì cũng 7 tuổi. Bệnh nhi này thì đến khám vào năm 2023 với tình trạng là cần thị cao ở cả hai mắt. Thực ra mức độ này cũng cũng không không là cao hẳn, nhưng mà nó cũng xảy ra cái tình trạng là bạn ấy điều trị, và bạn ấy đã điều trị phần mềm HTS 150 buổi rồi, nhưng mà thị lực nó cũng chỉ chững lại ở 5/10 thôi.
Mặc dù là với có một số anh chị thì có thể có quan điểm là với mức thị lực này thì bệnh nhi có thể thoải mái bệnh nhi học tập đó. Tuy nhiên thì với nhu cầu của phụ huynh hoặc là với một số cái nhu cầu về công việc như bộ đội công an sau này thì yêu cầu về mức thị lực tốt hơn, cho nên là bệnh nhân vẫn là có trăn trở rất là lớn trong việc là con bị chững thị lực không có cải thiện. Đấy. Vì vậy mà em tiếp tục tiếp nhận cái bệnh nhân này và điều trị ở mức là 5/10. Thì bệnh nhân này cũng đã trải qua quá trình điều trị khá dài rồi và không có cải thiện, mặc dù bệnh nhân đã điều trị phần mềm kéo dài 5 tháng. Thì lát nữa mình sẽ xem cái bệnh nhân này thì có cải thiện được nữa không. Không phải trường hợp nào cũng sẽ cải thiện được tối đa đâu các anh chị, nên là các anh chị đừng nghĩ là đưa cái cây này lên thì cái câu hỏi đấy thì chắc chắn là nó sẽ cải thiện tối đa rồi. à, Lát nữa mình sẽ biết. Cái case thứ ba đấy là cũng là bệnh nhi nam, thì bệnh nhân này cũng 7 tuổi. Đa phần các bệnh nhân đến khám đều giai đoạn 7 đến 8 tuổi. Bệnh nhân này thì khám năm 2022 và với tiền sử là viễn loạn thị có kèm theo lắc trong điều tiết, đấy là theo kết luận của kết quả khám cũ đó. Và bệnh nhi này thì đã đeo kính rất là sớm. Bệnh nhân này có một cái đặc biệt đấy là bệnh nhân đeo từ lúc 3 tuổi. Mà nếu như mà theo cái suy nghĩ của em từ ngày xưa ấy, ở cái thời điểm năm 2022, với suy nghĩ của em thì những cái bệnh nhi mà đã đeo kính từ năm 3 tuổi như này thì cái tỷ lệ mà bệnh nhân bị chững thị lực và bệnh nhân không thể phục hồi đến mức tối đa, với em nghĩ rằng là gần như là không thể. Bởi vì nếu mà đã chỉnh chỉnh đúng thì dần dần kiểu gì các bạn cũng sẽ đạt được mức thị lực tối đa thôi. Tuy nhiên thì thực sự là khi mà tiếp nhận đúng là lâm sàng nó khác so với suy nghĩ của mình. Đấy là khi mà trực tiếp tiếp nhận bạn ấy thì em đã kiểm tra lại rất là kỹ, thì thực sự là thị lực của bạn ấy chỉ chững lại được ở cái mức là 20/40 ở mắt phải, và mắt trái là 20/32 thôi. Mặc dù đã cố gắng cho bạn ấy kiểm tra lại 2-3 lần và đã thử kính nhiều lần, nhưng mà nó không thể tốt hơn được. Đấy, thì đây là cái kết quả khám của bạn ấy từ năm 2018, ở thời điểm là bạn ấy 35 tháng tuổi. Đó, và cái độ kính của bạn được xác định đấy là cộng 7,25 và cộng 8,75. Còn thời điểm đến khám thì bạn ấy đang đeo một cái kính là 5,5 loàn 3 và 6,5 loàn 3 ở bên mắt trái. Đấy là tổng quan sơ bộ trước về cái cây thứ ba. Còn cái cây thứ tư đây, đây là kết quả khám các lần khám của cái bạn ở trường hợp thứ ba năm 2018. Đó, các lần khám này thì có vẻ như là bạn ấy còn bé quá nên là chưa đánh giá được thị lực ở đây, nên chúng ta không có dữ liệu về thị lực ở đây. Đến sang năm 2019, khoảng một năm từ tháng 10 cho đến tháng 2018 đến tháng 9 2019, thì ở đây chúng ta thấy một kết quả đánh giá đấy là thị lực của bạn ấy đạt ở 20/30 mắt phải. Tuy nhiên mắt trái chỉ dừng lại ở 20/160 thôi. Thì đấy là dữ liệu cũ. Đến năm 2020 thì ở mắt phải được 20/40 và mắt trái cũng chỉ dừng lại ở 20/100 thôi. Và năm 2021 thì chị ấy chuyển về Hải Dương tập nên là cũng không có kết quả, nên là em không xin được kết quả năm 2021 để mọi người xem tiến triển như nào. Thì lát nữa mình sẽ xem các cái tiến triển của bạn ấy từ thời điểm mà em tiếp nhận điều trị. Một cái case thứ tư với trường hợp này thì em cũng lăn tăn đưa vào, bởi vì trường hợp này thì bạn ấy cũng đến với em là khá là sớm. Bởi vì các bệnh nhân của em thì thường 7-8 tuổi các bạn ấy mới gặp được các bạn ấy, chứ không không gặp được các bạn ấy ở thời điểm 3-4 tuổi. Thì với bạn này là 5 tuổi là em đã cảm thấy may mà bạn đến sớm rồi. à, cái bạn này đến khám năm đấy là năm 2022. Thì bạn này sau khi mà phẫu thuật lát xong khoảng 2 tháng, bạn phẫu thuật lát ngoài ở mắt trái là 20 diopter lăng kính. Thì bạn ấy đến khám và cái kính mà bạn đeo là ở bên mắt phải là viễn 0,75 loàn 0,5, thì cái mức độ này gần như là nó không đáng kể. Tuy nhiên thực sự là thị lực kiểm tra chỉ có 20/50 thôi. Mắt bên trái thì là đến ngón tay 0,5 mét, có nghĩa là di chuyển ra xa một chút khoảng 1 mét là gần như bạn không thấy rồi. Đây là cái độ kính của bạn ấy đeo nhé, nghĩa là trước đấy bạn đã cắt kính rồi. Còn cái độ kính thực sự của bạn ấy hôm đấy em kiểm tra là 14 điếu. Và thị lực nhìn gần của bạn thì cũng rất là kém. Về nhà thì mẹ bạn cũng có chia sẻ là gần như là các cái tranh chữ hay tranh rất là to thì bạn cũng không thể nhìn thấy được. Đó. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái dữ kiện, cái thông tin đấy là về thị lực nhìn gần. Thì em cũng không rõ là trong cái quá trình mà làm thì mọi người có để ý đến cái dữ kiện này không. Thì lát nữa mình cũng xem là liệu nó có cải thiện được cái này hay không nhé. Rồi, thì chúng ta sẽ bắt đầu vào cái lâm sàng thứ nhất luôn.
Tóm tắt thì cái phần tóm tắt ở bên trên lúc nãy chúng ta đã nói qua rồi. Thì đây là một bệnh nhân nữ và bệnh nhân này bất đồng khúc xạ do cần thì mắt phải lớn hơn là cần thì 8. Đây là cái kính cũ của bệnh nhân. Thì sau khi mà khám soi bóng đồng tử và chỉnh khúc xạ chủ quan lại cho bệnh nhân thì mình có kết quả là bạn ấy cần thì 7,5 loàn 1. Và với cái kính chỉnh này thì thị lực của bệnh nhân dừng lại ở mức là 20/125, còn bên mắt trái thì vẫn đạt thị lực tối đa. Ở đây chúng ta sẽ có cái thị lực nhìn gần của bệnh nhân là N18. N18 ở đây em có cái này, không biết anh chị có nhìn thấy không? Ở bên này là cái kích thước nó bé hơn. Đó. Thì N8 là cái mức tiêu chuẩn của chúng ta đúng không ạ? Đi lên trên này là sẽ có N10, N14, 16 và đây N18. Cái việc mà đánh giá thị lực nhìn gần ấy, nếu mà có một buổi khác thì em sẽ chia sẻ kỹ hơn, nhưng mà ở đây chỉ nói qua thôi. Cái việc đánh giá thị lực nhìn gần giúp cho chúng ta có thể nắm bắt được là cái khả năng nhìn gần của bệnh nhân ở mức độ nào để chúng ta có thể đưa ra bài tập phù hợp cho bệnh nhân với kích thước. Ví dụ như anh chị muốn giao cho bệnh nhân một cái bài tập là tô vẽ hay là viết chữ, hay là các anh chị sử dụng các bài tập là nhặt hạt, thì mình cũng cần phải xác định được xem là cái size của cái hạt đấy thì nó có thực sự quá bé về cái khả năng hiện tại của bạn hay không. Bởi vì nếu mà nó quá bé thì giống như việc là một bạn đang học lớp 3 mà yêu cầu bạn giải một bài toán lớp 5 ấy, thực sự nó là một trở ngại lớn với các bạn ấy. Tuy nhiên thì nếu mà cái thị lực nhìn gần của các bạn ấy khá tốt ở mức độ là N8 hay là N10 mà mình vẫn yêu cầu những cái bài tập nó khá đơn giản như là nhặt hạt và các hạt đấy rất là to, thì cũng giống như là một học sinh lớp 5 mà giải toán lớp 3 thì liều rằng mình sẽ đặt ra câu hỏi là liều rằng là cái học sinh đấy có thể học giỏi hơn được nữa hay không. Đó là lý do mà tại sao mà chúng ta cần cái dự kiến là thị lực nhìn gần. Ngoài ra chúng ta có một số cái test đánh giá khác như là kiểm tra về lag, thì ở đây bệnh nhân chỉ có lag ẩn thôi, gần như là nó không ảnh hưởng tới cái việc điều trị này của bệnh nhân. à, có một cái dữ liệu nữa là stereopsis, thì đây là cái đánh giá về khả năng nhận thức thị giác lập thể của bệnh nhân. Thì ở thời điểm khám lần thứ nhất thì bệnh nhân không có khả năng nhận thức thị giác lập thể. Với sau cái ngày khám này thì em đã xử trí đấy là yêu cầu bệnh nhân bịt mắt trái 10 giờ một ngày và chưa cần phải tập gì. Lý do ở đây là bệnh nhân này là một bệnh nhân cần thị, và em cũng đang cân nhắc và dè dặt trong cái việc là kiểm soát cần thị cho bệnh nhân nữa. Trong khi là bệnh nhân này thì với các bệnh nhân này thì các bài tập nhược thị để kích thích và thúc đẩy quá trình cải thiện thì nó có tác động khá nhiều tới việc là mình kiểm soát cần thị. Ở đây thì có một số anh chị sẽ thắc mắc về cái thời gian bịt mắt. à, Nhiều anh chị đã biết rằng là qua một số cái nghiên cứu thì chúng ta sẽ có những cái nghiên cứu so sánh cho rằng là những bệnh nhân nhược thị nặng thì thời gian bịt mắt cả ngày so với thời gian bịt mắt 6 tiếng là nó có hiệu quả tương đương như nhau, đúng không ạ? Và với những bệnh nhân nhược thị nhẹ hay trung bình thì thời gian bịt mắt 2 tiếng hay là 6 tiếng thì cái kết quả nghiên cứu đấy nó cũng cho kết quả là nó gần như là nó tương đương như nhau. Đó, nhưng mà ở đây thì là yêu cầu bịt mắt 10 tiếng. Thì cái này hôm sau thì em sẽ chia sẻ rõ cái này lý do nhé, bởi vì nó dài lắm. Rồi sau lần khám thứ nhất thì sang lần khám thứ hai thì bệnh nhân có cải thiện thị lực nhưng mà không được nhiều, từ 20/125 với cái kết quả là đeo kính trừ 7,5 nhé, thì nó có cải thiện lên đến 21/25, 100 và 80 cộng, nghĩa là hơn 2 hàng một chút. Đó, và thị lực nhìn gần của bệnh nhân cũng có cải thiện lên một mức là N14. Ở lần khám này thì kiểm tra lại thì bệnh nhân lại có phát hiện là bệnh nhân này có một cái độ lag nhỏ. Lag này là lag ngoài ở bên mắt phải. Đó, và bệnh nhân vẫn chưa có nhận thức thị giác lập thể. Ở lần khám thứ 3 sang năm 2025 sau 7 tháng, từ tháng 12 cho đến tháng 6 thì cái độ kính của bệnh nhân thay đổi là 8,25, và lúc này thị lực của bệnh nhân là có cải thiện lên đến 20/63. Nhưng mà so với cái mức thị lực ở đây các anh chị thấy là 20/80, có nghĩa là trong 20/80 bệnh nhân đã đọc được rồi. Và mọi người có thấy cái dấu cộng ở đây không ạ? Đó, có nghĩa là bệnh nhân này đã đọc được một vài chữ nữa ở dòng 20/63 rồi. Cho nên là sau 6 tháng thì chúng ta thấy là gần như là thị lực của bệnh nhân gần như, với em đánh giá là nó gần như không thay đổi, nên không thay đổi gì cả, nó chỉ hơn một hai chữ thôi. Thực ra là có thay đổi, nếu không mà mình tính theo lúc mà có thay đổi, nhưng mà so với 6 tháng thì nó không đạt kỳ vọng của em. Chính vì vậy mà với một bệnh nhân mà độ tuổi đã ở cái giai đoạn là gần cuối của quá trình điều trị rồi, và cái mức tật khúc xạ nó cao như này rồi, nên là khi mà
thấy cái kết quả nó chững lại ở mức 20/63 thì em tin tưởng rằng là bệnh nhân này sẽ, nếu mà mình cứ tiếp tục thử thêm 6 tháng nữa thì liệu rằng có khả năng là bệnh nhân tiếp tục đứng yên ở 20/63 hay là có thể nhích lên 20/63 cộng hay không, thì cái cải thiện đấy gần như nó không đáng kể và mình sẽ bỏ qua mất cái giai đoạn độ tuổi sớm để điều trị cho bạn ấy. Vì vậy mà ở cái lần khám thứ ba này thì ngoài cái việc mà yêu cầu bạn ấy vẫn duy trì bịt mắt 10 giờ một ngày, thì em đã yêu cầu bạn ấy tập thêm cái chế độ tập ODED ở trong cái phần mềm điều trị nhịp. À, thì cái này lát nữa sẽ giới thiệu với các anh chị sau. Thì có nghĩa là mình sẽ nắm được là bệnh nhân này có tập thêm phần mềm. Thì sang lần khám thứ tư là sau 5 tháng, từ tháng 6 năm 2025 và mình chuyển đến tháng 11 năm 2025, thì bệnh nhân có cải thiện rõ rệt các anh chị. Ở đây chúng ta thấy là 20/63 đúng không ạ? Và thị lực của bệnh nhân đã cải thiện được đến 20/32 trừ 32 trừ. Ở lần trước thì mình cũng có cải thiện cả thị lực nhìn gần nữa, từ N14 và cải thiện lên đến N8. Mặc dù là nhìn xa không có cải thiện mấy. Rồi sang đến lần thứ tư thì nó có cải thiện, sau khi mà tập phần mềm thì nó có cải thiện từ 20/63, 63, 50, 40, xong 32, có nghĩa là nó cải thiện đến 3,5 hàng, hơn 3 hàng, gần 4 hàng. Với bệnh nhân này 20/32 thì vẫn được xác định là bệnh nhân đã đọc được khám phá trong 20/32 rồi, nên là có thể xác định là bệnh nhân cải thiện 4 hàng sau 5 tháng điều trị với một cái giải pháp khác. Đó là cái thị lực nhìn xa của bệnh nhân, và thị lực nhìn gần của bệnh nhân vẫn duy trì được ở cái mức là N8. Và ở lần khám này thì có một điểm đặc biệt nữa, đấy là bệnh nhân đã bắt đầu khôi phục được cái khả năng nhận thức thị giác lập thể bằng cái việc là chúng ta có thể theo dõi được cái chỉ số stereopsis của bệnh nhân, ở đây là đã nhìn được ở mức 400 giây cung. Đây là một cái mức là nó khá là cơ bản thôi. Các anh chị sẽ có một cái test thị giác lập thể ở trong phòng khám như này, và mức 400 giây cung là cái mức độ mà các bạn ấy đọc được cái hàng đầu tiên này. Đó. Để em tắt cái background chứ không mọi người không nhìn thấy, đúng không? Nhưng mọi người không nhìn thấy cái đây. Đấy, thì bệnh nhân bắt đầu đã nhìn được cái hình nổi bên này rồi, và bệnh nhân bắt đầu nhìn được cái hàng đầu tiên này rồi. Còn 3 lần khám phía trước thì thực sự là bệnh nhân không thể nhìn được. Thì cái kết quả này nó đến từ cái việc là thị lực ở bên mắt phải của bệnh nhân đã cải thiện rõ rệt, và cái sự chênh lệch hình ảnh giữa hai mắt đã được thu hẹp. Khi mà hình ảnh giữa hai mắt nó chênh lệch quá nhiều thì nó gần như là nó không thể xảy ra sự hợp thì giữa hai mắt được. Đó. Và ở lần khám này kiểm tra lại cái tình trạng lag của bệnh nhân, bởi vì là bệnh nhân đã khôi phục khả năng hợp thì rồi, nên là cái khả năng duy trì cái trạng thái hợp thì hai mắt của bệnh nhân cũng tốt hơn, cho nên là kiểm tra lag thì bệnh nhân ở đây có biểu hiện là không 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 có biểu hiện trả của mắt nữa, nghĩa là không có biểu hiện của lag nữa. Thì đấy, kết quả của lần khám thứ tư là tháng 11 2025. Tuy nhiên bệnh nhân này thì bị chững các anh chị ạ, lại bị chững một lần nữa, đấy là đến tháng 5. Lần khám thứ 5, ở đây em quên sửa ngày rồi, nhưng mà nó sẽ khoảng 5-6 tháng nữa, bởi vì em sẽ hẹn khám khoảng 5-6 tháng. Thì bệnh nhân này vẫn chững ở cái mức độ thị lực là 20/32 giống như lần trước. Và ở đây có một cái bảng tóm tắt là mình sẽ thấy được rằng là từ cái lần khám là tháng 12 2024, bệnh nhân chững lại ở đây, 2025, tháng 6 2025 chững lại ở 20/125, thì 20/63 thì bệnh nhân cải thiện 4 dòng đến đây. Và đến lần khám gần đây nhất thì bệnh nhân đang chững, và em đang chờ cái phần mềm của các bạn làm phần mềm cải thiện, bổ sung thêm một số bài tập để có thể cho bạn ấy tập tiếp. Thì bệnh nhân này với em là vẫn chưa thành công. Tuy nhiên thì mình có thấy một điểm sáng, đấy là khi mà thay đổi cái giải pháp thì bệnh nhân này cũng đã có một sự bứt tốc đến 4 hàng thị lực. Mặc dù là mình chưa vẫn cái kỳ vọng của em thì hơi cao một chút, là bệnh nhân nào cũng muốn cho các bệnh nhân đạt được mức 9/10 thì chưa đạt được. Thì nếu mà có kết quả bệnh nhân này tiếp theo ở các giai đoạn sau thì em sẽ báo cáo với các anh chị ở các giai đoạn sau. Đó. Thì đấy là cái cây lâm sàng thứ nhất. Không biết là có anh chị nào thắc mắc luôn ở cây lâm sàng đầu tiên này không? Còn không thì mọi người có thể để lại comment, rồi lát nữa em sẽ trả lời tất cả nhé. Rồi, không biết là cái tốc độ nó có nhanh hay chậm quá không để em điều chỉnh. Nếu mà không có phản hồi gì thì em sẽ tiếp tục. Vâng, ok.
Với cái cây lâm sàng thứ hai này thì bệnh nhân này thì như lúc nãy đã giới thiệu với mọi người thì cái độ cận của bệnh nhân này thực sự là nó không quá nhiều, đúng không ạ? Tuy nhiên thì bệnh nhân này có một điểm đặc biệt, đấy là bệnh nhân này cũng đã điều trị hơn một năm rồi, độ tuổi thì cũng hơi lớn một chút, và một điểm đấy là bệnh nhân đã tập 150 buổi HTS Amblyopia. Thì cái phần mềm HTS này thì cũng là một cái phần mềm khá nổi tiếng từ trước đến giờ trong quá trình mà bọn em được đào tạo. Tuy nhiên thì nhận định cá nhân và quan điểm cá nhân thì nó bởi vì nó cũng từ lâu rồi cho nên là nó sẽ có một số hạn chế. Chính vì vậy mà với bệnh nhân này thì sau khi mà tập xong 150 buổi thì cũng không có đáp ứng cải thiện gì lắm, nên là bệnh nhân dừng lại mức là thị lực là 20/40. Thì cái lần khám thứ nhất này thì kiểm tra lại cái độ khúc xạ thì cái độ khúc xạ của bệnh nhân gần như là tương đương, em chỉ điều chỉnh lại một chút cái độ loạn ở bên mắt phải thôi, bởi vì kết quả khám này ở cơ sở em rất là tin tưởng và yên tâm, nên là thấy kết quả nó gần như là tương đương. Thị lực nhìn gần của bệnh nhân rất là tốt. N5 này nó sẽ cho mình một cái tiên lượng là bệnh nhân này có khả năng, khi mà kiểm tra cái thị lực nhìn gần của bệnh nhân thấy kết quả là N5 thì cái tiên lượng của em nghĩ là bệnh nhân này sẽ điều trị được thôi, bởi vì là chúng ta biết rằng là cái nhược thì bản chất là cái sự nhận thức của vỏ não thần kinh, và ở đây nó cho chúng ta một cái hình dung rằng là à, nếu như mà cái nhận thức đấy nó đang rất là kém và nó không không có những cái liên kết thần kinh để có thể phân tích được, nó không có thể nhận thức được thì cả thị lực nhìn xa và cả thị lực nhìn gần nó cũng đều phải kém chứ, đúng không ạ? Tuy nhiên thì ở đây nhìn gần của bạn ấy cũng khá là tốt, cho nên là nó là một tín hiệu cho chúng ta thấy là chúng ta có cơ hội để có thể cải thiện thêm với bệnh nhân này. Một vài điểm nữa đấy là bệnh nhân này không kèm theo lag. Những bệnh nhân nào mà kèm theo lag thì gần như là em cũng thấy khó ngay từ ban đầu. Rồi bệnh nhân này thì có thị giác lập thể rất là tốt, là 40 giây cùng, đây là mức tốt nhất rồi. Thì xử trí về bệnh nhân này, bởi vì chính vì bệnh nhân này đã điều trị một phần mềm điều trị nhược thị khác rồi và đã điều trị một cơ sở mà em thực sự là em rất là tin tưởng, nhưng mà không cải thiện nên là em bắt buộc là em phải cho bệnh nhân tập luôn với cái phần mềm tập mà em đang sử dụng, cho nên là bệnh nhân này sẽ chỉnh lại kính một chút ở bên mắt phải và cho tập phần mềm. Thì ở lần khám thứ hai, chỉ sau khoảng 4 tháng này, từ tháng 12 2023 đến tháng 3 năm 2024 thì bệnh nhân đã đạt thị lực ngoài mong đợi. Em chỉ kỳ vọng là sau một lần khám bệnh nhân này có thể cải thiện khoảng 1 đến 2 hàng thôi, nhưng mà bệnh nhân đã đạt luôn ở cái mức thị lực là 20/20 ở bên mắt phải rồi đó. Và gần như là mình có thể kết thúc điều trị luôn, nhưng mà bệnh nhân này tiếp tục được tập tiếp để duy trì cái mức thị lực này cho đến lần khám tiếp theo, và sẽ cân nhắc dừng ở lần khám tiếp theo. Thì lần khám tiếp theo là lần khám thứ ba, cách đấy sau 6 tháng, từ tháng 3 cho đến tháng 9, thì cái mắt phải của bệnh nhân và mắt trái của bệnh nhân đều tốt hơn 10/10 nữa, có nghĩa là dòng 10/10, song sau dòng tiếp theo nữa bệnh nhân vẫn đọc được. Thì cái mức thị lực này thì gần như là mình sẽ thường gặp ở những bệnh nhân mà có một chút viễn thị ấy, ví dụ viễn thị 0,5 hay viễn thị 0,75 và còn trẻ, thì thị lực của các bạn viễn thị nhẹ một chút đấy nó rất là tốt, thì nó cũng vượt mức kỳ vọng mất. Ở bên dưới này kết quả này là em quên sửa nhé, đây là lỗi lười có, chỉ thử xong kính nhìn gần thấy ok rồi cho bệnh nhân đeo kính tiếp. à, và bệnh nhân này từ lần đấy đến bây giờ thì em không hẹn tái khám nữa, bởi vì là cần khám cho những bệnh nhân khác thì đã dừng lại ở lần khám này, và hiện tại thì bệnh nhân vẫn duy trì ở mức thị lực đó, vẫn là ở mức thị lực 10/10. Các lần khám gần đây bệnh nhân có đi khám lại thì nó vẫn duy trì mức thị lực là 10/10, bởi vì là mọi người cũng không đánh giá thêm ở mức thị lực 20/15, cho nên các kết quả mà em tại bệnh nhân gửi thì cũng dừng lại mức 10/10 thôi. Thì đây là một cái tổng quan tóm tắt qua các lần khám từ tháng 12 2023, là cái lần khám đầu tiên cho đến tháng 3 2024 thì bệnh nhân đã cải thiện được đến mức thị lực là 20/20 rồi, và lần khám sau đấy thì nó còn tốt hơn nữa. Thì cái điểm nhấn ở bệnh nhân này đấy là bệnh nhân có sử dụng phần mềm điều trị khác do em cung cấp. Cái này thì ngày trước là chỉ mỗi em dùng thôi, bởi vì là em có nhờ các bạn lập trình các bạn làm, cho nên là mọi người sẽ nhìn thấy cái tên nó hơi lạ một chút. Lát nữa thì các bạn bên công ty các bạn sẽ giới thiệu cho các anh chị về cái này. Rồi mình tiếp theo cái cây lâm sàng thứ ba. Đây cũng là một bệnh nhân nam khá lớn tuổi, 7 tuổi.
Và bệnh nhân này thì có một chút đặc biệt, đấy là bệnh nhân đã đeo kính từ năm 3 tuổi. Và thường thường thì em nghĩ là những bệnh nhân này nếu mà gửi một kết quả khám cho thấy là 20/40, 20/32 thì em sẽ thường sẽ nghi ngờ là không biết là bệnh nhân này có phối hợp tốt với các anh chị để kiểm tra hay không. Thường là sự là các bạn ấy phối hợp không tốt cho nên mình đánh giá nó chỉ được 20/40, 20/32 thôi. Nhưng mà thực sự là khi mà em tiếp nhận bệnh nhân này thì em kiểm tra lại thì bạn ấy cố gắng lắm, bạn ấy cũng chỉ đọc được đến ở mức thị lực là 20/32 thôi, có nghĩa là nó sẽ tương đương mức 6/10. Mặc dù nó không phải thì mức thị lực quá kém 2/10, 3/10. Tuy nhiên thì bệnh nhân phụ huynh bệnh nhân cũng rất là kiểu là cứ để tâm vào vấn đề đấy, nên là phụ huynh vẫn muốn điều trị tiếp cho bệnh nhân để có thể cải thiện thêm. Thì bệnh nhân này qua kiểm tra thì bệnh nhân này có kèm theo lắc trong ở bên mắt trái, thì lực nhìn gần của bệnh nhân thì tốt, và bệnh nhân này thì cũng chưa có khả năng nhận thức thị giác lập thể. Đây là cái kết quả của bệnh nhân nhỏ sau liệt đường tiết. Tại sao ở đây chỉ có kết quả lần khám thứ hai thôi? Bởi vì là lần khám thứ nhất là cái lần khám mà mình khám các cái chỉ số về cái độ lag này, thì lực nhìn gần và thị giác lập thể. Bởi vì nhỏ liệt đường tiết xong thì mình sẽ không đánh giá được những cái này. Còn em gửi luôn cái kết quả lần khám thứ hai, bởi vì đây mới là cái giá trị chính xác mình cần phải cấp kính cho bệnh nhân. Bởi bệnh nhân này có đi kèm theo lab trong, đúng không ạ? Mình cần cấp kính tối đa. Và cái độ kính mà bệnh nhân sẽ đeo là viễn 6,5 loàn 3 và viễn 7,5 loàn 3. Ở lần khám tiếp theo là lần khám thứ ba, từ tháng 8 2022 cho đến tháng 3 năm 2023, thì khoảng 7 tháng á, 7 tháng thì bệnh nhân này có cải thiện, đã có cải thiện luôn ở bên mắt phải là 20/20, và bên mắt trái cũng có cải thiện là 20/20 trừ, nghĩa là nó kém hơn một chút. Cái này thì mình cũng sẽ thấy là nó hợp lý thôi, bởi vì là ở bên mắt trái của bệnh nhân là có kèm theo lag, tiền sử lag từ trước, cái sự phục hồi của bệnh nhân cũng kém hơn. Vì vậy mà mắt trái đang dừng ở mức là 10/10, non một chút. À, cái tình trạng lag của bệnh nhân từ liên tục nó chuyển sang cái trạng thái là lag từng lúc, có nghĩa là có những thời điểm bệnh nhân có thể kéo mắt để hợp thì được, nhưng mà có những thời điểm thì bệnh nhân lại mất hợp thì và để cho mắt trôi vào trong. Thì đây cũng là một cái dấu hiệu cho thấy sự cải thiện tình trạng lag của bệnh nhân rồi, đã chuyển trạng thái từ cái giai đoạn liên tục sang giai đoạn lag từng lúc rồi. Và thị lực nhìn gần của bệnh nhân thì vẫn ở cái mức tốt. Tuy nhiên thì ở lần khám này thì bệnh nhân vẫn chưa có sự cải thiện về thị giác lập thể. Mình có cái tốt để là cải thiện thị lực nhìn xa. Ở lần khám thứ tư, ở đây thì em chưa sửa lần khám nhưng mà ngày thì có thay đổi rồi. Đấy là tháng 12 năm 2024, nghĩa là sau khoảng 9 tháng. Thì thị lực mắt phải của bệnh nhân có tốt hơn, nó cũng tốt hơn 10/10, và mắt trái của bệnh nhân thì lúc này đã đọc dòng 10/10 rõ ràng rồi. Đây có dấu trừ bởi vì có một số chữ rất là khó như chữ B, chữ S thì bệnh nhân cũng không đọc được, và ngay kể cả một số người bình thường, bệnh nhân bình thường thì cũng không đọc được chữ đấy. Nhưng mà em vẫn nốt kỹ ở đây là có một số chữ khó bệnh nhân không đọc được, là cái dấu trừ ở đây. Và thị lực cả hai mắt đồng thời của bệnh nhân là 15/10, nó cũng tương đương với cái bên mắt phải. Và một cái dấu hiệu nữa đấy là ở lần khám này thì khi mà đeo kính, ở trạng thái đeo kính thì bệnh nhân không có biểu hiện tình trạng lag nữa, trong khi lần khám trước thì có đeo kính hay không có đeo kính thì bệnh nhân vẫn có tình trạng là lag trong từng lúc. Chính vì vậy mà bệnh nhân đã có cái khả năng hợp thì và có thể cải thiện được cái khả năng nhận thức thị giác lập thể của bệnh nhân. Ở các lần khám trước thì gần như là cái kết quả stereopsis gần như là bằng không, là ngay kể cả cái hình con bướm là cái hình mà có giá trị là 2.000 giây cung, bệnh nhân cũng không thể nhìn thấy được. Và ở lần khám tiếp theo thì bệnh nhân đã có cải thiện thị giác lập thể ở mức là 400 là cái hàng đầu tiên này, và mức 200 giây cung là ở cái mức thứ ba này với các test hình tròn. Thì cái thị giác lập thể này thì em đánh giá nó là một cái giá trị mà thực sự là có ý nghĩa trong cuộc sống của bệnh nhân, bởi vì là có rất là nhiều bệnh nhân mà đã điều trị được cho bệnh nhân cải thiện thị lực đến 20/20 rồi, nhưng mà bệnh nhân không có khả năng nhận thức thị giác lập thể. Vậy thì không chỉ riêng trong các hoạt động thể thao, ví dụ bệnh nhân sẽ rất là khó khăn trong việc là chơi thể thao bóng rổ, cầu lông, bóng chuyền, về việc phán đoán về mặt không gian, nhưng mà ngay kể cả trong những hoạt động thường ngày, việc đi lại của bệnh nhân thì bệnh nhân cũng rất là khó khăn trong những việc là có thể phán đoán được một cái bậc thang nó thấp hay cao, hay là một cái hố nó nông hay sâu, hay là xa hơn về sau này, khi mà nếu mà không có khả năng nhận thức thị giác lập thể thì
cái khả năng mà phán đoán khoảng cách xe từ phía trước và phía sau hay là từ hông xe sang bên cạnh của bệnh nhân sẽ rất là kém, và nó sẽ, với em đánh giá là nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới chất lượng cuộc sống của bệnh nhân sau này, và việc lái xe của bệnh nhân sẽ rất là nguy hiểm nếu mà không thể cải thiện được cái giá trị thị giác lập thể. Vì vậy mà ở đây trong xuyên suốt cả ba cây lâm sàng thì các anh chị đều thấy là em đều đưa cái giá trị stereotype vào đây để chúng ta có thể theo dõi và cải thiện cho bệnh nhân. Thì qua quá trình tập thì bệnh nhân có cải thiện, và mức độ này mặc dù là nó ở mức độ cơ bản thôi, nếu mà đánh giá trên thang giống như tỷ lệ 10/10 thì nó cũng chỉ được 3/4/10 thôi. Tuy nhiên thì nó đã có so với không có là nó đã rất rất tốt hơn rồi, và nó có khả năng nó có thể cải thiện được tốt hơn nữa trong các lần khám tiếp theo. Đấy, thì lần khám thứ 5 của bệnh nhân này, lần khám thứ 5 này thì hơi xa. Lần khám thứ tư bởi vì đã cải thiện rồi nên là em cũng khuyên bệnh nhân là khám ở cơ sở gần cho nó thuận tiện. Cho nên từ tháng 3 năm 2024 cho đến tháng 3 năm 2026 là 2 năm, thì bệnh nhân kiểm tra lại thì bệnh nhân vẫn duy trì được ở mức thị lực rất là tốt là 20/20, tương đương với 10/10, và cái thị giác lập thể của bệnh nhân vẫn duy trì được ở cái mức là 200 giây cung, và bệnh nhân không có biểu hiện lag. Đó, thì bệnh nhân này ở lần khám lại ở đây thì mình chỉ có chỉnh kính thôi, từ 6,25 và 7 mình chỉnh kính lại thành 5,75 và 6,75. Thì đây hình như là cái lần khám cuối cùng rồi. Vâng, đúng rồi. Thì đây là cái bảng tổng hợp thôi để mình có thể thấy là bắt đầu từ cái giai đoạn năm 2022 là giai đoạn bắt đầu tiếp nhận bạn ấy, là bạn ấy 6,8 tuổi, thì chứng ở mức thị lực là 20/32, và nó đã bắt đầu có cải thiện đến 20/20 ở trong vòng 8 tháng sau khi mà bạn ấy đã bắt đầu tập thiện phần mềm. Thì đấy là cái cây lâm sàng thứ ba về trường hợp viễn thị có kèm theo cái độ lag nhỏ và bị chững thị lực. Một cái cây lâm sàng thứ tư, đây cây này là cây cuối cùng, không biết là các anh chị có quá tải hay không nha, để cố gắng nốt cái cây này. Bởi vì cái cây lâm sàng này thì bạn ấy bị cận thị rất là cao, cận thị đến 14, cho nên là em nghĩ là đây cũng là một trường hợp mà khá là ít, bởi vì số lượng bệnh nhân của em mà cận thị đến 14 hay 15 thì nó cũng chỉ khoảng 8-9 bàn thôi. Đó, còn dưới tầm 10 đến 12 thì nó sẽ nhiều hơn, nên là cái cây này cũng là một cây em nghĩ là đặc biệt để có thể chia sẻ với các anh chị. Thì ở lần khám mà tiếp nhận bạn này sau khi mà bạn đã phẫu thuật lắc ngoài ở mắt bên phải, nghĩa là bạn này có tiền sử lắc ngoài nhé, và cái mắt bên phải của bạn ấy ở trong cái tình trạng là đã gần như là mất nhìn từ từ trước đến giờ là khoảng 5 năm rồi, cho nên là khi mà chỉnh lại kính ở đây bạn đeo cái kính 8,5 và một cái kính là -14, thì lực ở đây nó cũng chỉ dừng lại ở mức là đến ngón tay 0,5 mét thôi. Ở đây chúng ta mọi người đều đều nắm chắc về cái kiến thức phúc xạ hết rồi, mọi người đều biết là nếu mà với một người bình thường thì cùng một giá trị thị lực thì mình sẽ lựa chọn cái giá trị độ phúc xạ thấp hơn, đúng không? Tuy nhiên thì ở đây rõ ràng là qua quá trình khám thì em gần như là em chắc chắn rằng là bệnh nhân này phải ở mức cận thị cao, nó rất là cao, bởi vì cái bóng đồng tử sau khi mà bạn ấy đeo cái kính -8,5 nó rất là tối, và phải thêm kính rất là nhiều thì nó mới đến cái điểm trung hòa. Vậy thì nếu mà bây giờ mình đặt câu hỏi là liệu rằng mình tăng cái lên đến cái -14 liệu rằng nó có quá số hay không, và đáng lẽ ra thì nếu mà thực sự là cái kết quả là -14 hay là -12 thì nó là kết quả đúng, thì khi mà tăng lên thì nó cũng phải cải thiện thị lực chứ, đúng không? Thì em cũng có đặt các câu hỏi đấy, nhưng mà cũng sẽ có một cái câu hỏi đặt ngược lại là liệu rằng bệnh nhân này có đang nhược thị ở mức độ rất là nặng, mà cái việc chỉnh kính nó không thể giúp cho bệnh nhân có thể cải thiện hay không, nghĩa là cái mức thị lực kém đấy nguyên nhân là do là bệnh nhân này đang bị nhược thị rất là nặng, và cái khả năng tiếp nhận các thông tin của các tế bào hạch và các cái sợi thần kinh ở vùng vỏ não thị giác nó cũng bị hạn chế, chứ không phải vấn đề là mình tăng độ kính lên mà nó lại không cải thiện. Đó, vì vậy mà em khá là tin tưởng vào kết quả soi bóng lượng tử, cho nên là em mạnh dạn cấp kính cho bệnh nhân là -14,5. Và bệnh nhân này đeo, thì bệnh nhân này trải qua 10 lần 9 lần khám các anh chị. Qua lần khám thứ hai sau khoảng 3 tháng, đầu tháng 10 đến cuối tháng 12 thì bệnh nhân này chỉ cải thiện được một chút thôi, đếm đến ngón tay khoảng cách 1 mét, 0,5 dài ra được 1 mét. Đó, và nhìn gần cũng là kém. Không có khả năng nhận thức thì giác lập thể, đương nhiên là cái này gần như là không phải test, bởi vì có test lần 3 lần 4 thì nó cũng như thế thôi. Và lần này thì em soi bóng tử lại thì kết quả trung thực là có kết quả là -13.
và loạn thì là trừ 2,5. Thì ở đây có thể cái này có thể là do cái lần trước mình đã nhỏ thuốc liệt điều tiết là ở đây là cyclozine nhé, nó không liệt điều tiết được hoàn toàn, và nó cũng có thể xảy ra cái trường hợp đấy là ngoài cái tình trạng là bệnh nhân cần thì do trục ra, đúng không ạ, chúng ta còn có cái tình trạng là bệnh nhân cần thì do quang học nữa, do cái cấu trúc giác mạc và thể thủy tinh nữa. Thì khi mà ở đây các anh chị sẽ thấy là cái đồ loạn của bệnh nhân cũng thay đổi khá nhiều, cho nên là khả năng cao là nó cũng sẽ có sự thay đổi về cái độ cong của giác mạc hoặc là thể thủy tinh, dẫn tới là cái chênh lệch về đồ loạn của bệnh nhân thay đổi nhiều hơn. Thì khi mà thay đổi cái độ cong của giác mạc thì nó cũng sẽ ảnh hưởng tới công suất đổ cầu của các bạn ấy. Đó, vì vậy mà có sự thay đổi về đồ loạn và có cả sự thay đổi về độ cần, nên em thiên hướng về cái hướng là bệnh nhân có sự thay đổi về cái độ cong của giác mạc trong quá trình các bệnh nhân để lớn lên và phát triển, hơn là so với việc là bệnh nhân chưa giãn điều tiết được hết. Đó, thì đấy là kết quả lần khám thứ hai. Ở lần khám thứ ba thì nó cũng không khá khẩm hơn một chút nào, đấy là nó cũng được gấp đôi từ 0,5 lên 1, và lần này thì nó gấp đôi được lên 2. Thì lần này thì có đánh giá được giá trị thị lực ở trên bảng, bởi vì có cái chữ to nhất để là ở mức 20/400. Thì bệnh nhân này vẫn vẫn chưa có khả năng nhận thức thị giác lập thể. Cái hướng điều trị của bệnh nhân này từ các lần đấy là bịt mắt 6 giờ một ngày, tập thêm các bài tập tô hạt, nhặt hạt, sâu vòng, tô tranh, những cái tranh mà hình lớn ấy, chứ cái mức thị lực gần của bệnh nhân N64 rất là kém nên là không thể tô các tranh nhỏ được. Rồi sau đấy lần khám thứ hai thì em yêu cầu tăng lên 8 giờ một ngày. Lần khám thứ ba tôi cũng duy trì mức 8 giờ một ngày, và bệnh nhân vẫn tập các bài tập đấy ở nhà. Các anh chị, có một số anh chị có thể đặt câu hỏi là thế tại sao không cho các bệnh nhân này đến tập máy, bởi vì quan điểm của em là các máy đấy thì nó không phải là các máy để điều trị nhược thị, mà các máy đấy để một là các bạn ấy sẽ tập lát, hai là tập đỉnh thị, ba là tắt cái mic giúp em vậy. Mình đang đi lúc bên mình chạy Rồi em đã tắt giúp rồi. Thứ ba nữa là có một số cái máy nó dùng để hợp thị, cho nên là gần như em không không chỉ định cho các bạn ấy tập bằng các cái máy và thiết bị đấy. Hôm sau thì em sẽ phân tích kỹ hơn ở cái buổi mà cái quy trình điều trị nhược thị toàn diện. Rồi lần khám thứ tư của bệnh nhân này thì sau khoảng 3 tháng gia đình này khám khá là chăm. Lần khám này thì bệnh nhân vẫn có cải thiện thêm một chút, nhưng mà chỉ một chút thôi, để ngón tay được xa hơn, dịch dần ra đến 3 mét, và mức thị lực đánh giá tương đương là mức là 20/250, có nghĩa là vẫn có cải thiện. Và với việc là tuân thủ bịt mắt và tập như này có cải thiện thì em vẫn tiếp tục trung thành về việc giữ cái hướng điều trị đấy cho bệnh nhân, bởi vì bệnh nhân vẫn có cải thiện chứ không phải chững. Đến lần thứ 5 thì bệnh nhân này vẫn có cải thiện đến 20/160, có nghĩa là vẫn có cải thiện đến 2 dòng, từ một dòng từ 20/200 lên đến 20/160. Và khi mà chỉnh lại kính, bệnh nhân chỉnh lại kính lần này độ kính nó lại giảm hơn này, thực ra trung thực nó giảm hơn là -12, và loạn thì -1,5, thì thị lực của bệnh nhân tốt hơn. Vì vậy tốt hơn đến thêm một dòng nữa. Có nghĩa là từ lần khám trước và lần khám này từ 200 cho đến 125 là bệnh nhân có cải thiện 2 dòng thị lực, và em đã điều chỉnh lại cái độ kính này cho bệnh nhân là -12 và loạn thì 1,5. Và đến lần khám sau đấy thì sau khoảng từ tháng 1 2024 đến tháng 9 năm 2024 là 8 tháng. Tuy nhiên thì đến đây thì bệnh nhân lại bắt đầu giảm thị lực một hàng và chỉ còn 20/160 thôi. Đó, và cũng đã có thử cho tăng độ cần lên cho bệnh nhân rồi, nhưng mà nó không thể cải thiện thêm, cho nên là cái mức thị lực này nó không phải do là mình giảm cái độ cần đi làm cho bệnh nhân bị kém đi, đã kiểm tra rồi. Chính vì cái tình trạng là qua những đến 8 tháng là thời gian dài với em, và thị lực bệnh nhân không những chững mà còn có xu hướng là giảm nhẹ một chút, thì đương nhiên cái này nó cũng sẽ phụ thuộc vào cái mức độ tập trung của các bạn ấy nữa, bởi vì trẻ con mà có những hôm mà các bạn ấy tập trung đọc tốt thì có thể là nó sẽ chênh lệch một dòng đấy, nhưng mà nếu mà không tập trung thì nó cũng sẽ kém hơn một chút. Thì nếu mà chênh lệch một dòng thì nó có thể là do cái sự tập trung của các bạn ấy, nhưng mà chênh lệch từ 2 đến 3 dòng thì gần như là chắc chắn là không phải rồi. Đó. Thì cái này cho là nó có sự chênh lệch sự tập
trung đi, thì nếu mà nó có được 20/125 thì em cũng nghĩ rằng là nó đã bắt đầu chững rồi, bởi thời gian là thời gian rất là dài rồi, 8 tháng gần đến 1 năm rồi. Và bệnh nhân này em chắc chắn là bệnh nhân này tuân thủ điều trị, bởi vì là mẹ bạn ấy đã phải cố gắng nghỉ làm để ở nhà tập mắt cùng bạn ấy, bởi vì khi mà đến thì bạn ấy chỉ đếm ngón tay ở 0,5 mét thôi, nên là gia đình gần như là rất là nỗ lực và rất là buồn. Thứ hai nữa là bệnh nhân này cũng, bố mẹ cũng rất là lo lắng, nên là có xin nghỉ hết học thêm để cho bạn ấy ở nhà để tập mắt với bạn ấy. Nên là về vấn đề tuân thủ thì bệnh nhân này rất là tập trung, nên là cái việc mà bệnh nhân đã chững thì được ở đây thì chỉ có cái câu trả lời để là bệnh nhân là không còn đáp ứng về việc bịt mắt nữa thôi. Vậy thì lúc này thì bắt đầu suy nghĩ xem là liệu rằng là mình có nên thử phương pháp khác không. Thì em đã cho bệnh nhân này thử thêm một phương pháp gần như là giải pháp cuối cùng của em này. Nếu mà tập thêm cái phần mềm tập này nữa mà không có hiệu quả thì thực sự là em sẽ bỏ tay về trường hợp cần thì cao này. Đó, thì ở lần khám thứ 7 là sau khoảng mấy tháng đây nhỉ, 3 tháng là 4 tháng, đến tháng 1 năm 2025 thì bệnh nhân này có cải thiện đến 20/50 ở mắt trái các anh chị. Đợt trước là cái mắt kém của bệnh nhân là mắt trái nhé. Mắt phải thì từ nãy giờ em không nhắc, bởi vì kiểu gì mức độ nhẹ này thì nó cũng sẽ lên được 10/10 thôi. Chủ yếu mình tập trung vào mắt trái này, thì nó cải thiện được ở mức là 20/160 lên đến 20/50, rất rất là nhiều các anh chị. 160 này, 125 này, 100 này, 80 này, 63 này, rồi mới đến 50 này, là cải thiện đến 6 dòng. Ngoài mức kỳ vọng, em không nghĩ là trong vòng 4 tháng mà bệnh nhân có thể cải thiện đến mức đấy, bởi kỳ vọng của mình là chỉ có thể thay đổi thôi, trong khi cái giai đoạn trước đấy những 8 tháng bệnh nhân không có thay đổi gì, và mình chỉ kỳ vọng là sau lần khám này bệnh nhân có cải thiện thêm 2 đến 3 dòng là đã rất là tốt rồi. Nhưng bệnh nhân nhảy một phát đến 250. Và có lẽ là chính vì cái việc mà nhảy một một lần quá nhanh như thế, cho nên là lần thứ 8 của bệnh nhân thì bệnh nhân đã hãm lại và chỉ có cải thiện thêm một dòng thôi, là cải thiện lên đến 20/40. Đó, nhưng mà có cải thiện là cũng đã tốt rồi. Và cái giai đoạn này là từ tháng 1 năm 2025 đến tháng 9, thời gian thì gần như là nhiều hơn gấp đôi, nhưng mà cải thiện thì gần như là rất ít, nhưng mà nó vẫn có cải thiện. Và ở lần khám này thì thị lực ở bên mắt phải của bệnh nhân đã đạt mức độ tối đa rồi, trong khi anh chỉ thấy là qua các lần khám thì bệnh nhân này gần như là đều bịt mắt liên tục 8 giờ một ngày. Cho nên là nếu như mà mình có cái sự lo lắng là liệu rằng là bệnh nhân này bịt mắt nhiều thì nó có ảnh hưởng tới cái sự phát triển thị lực của bạn ấy hay không, thì qua các lần khám nếu mà mình thấy có sự cải thiện và không có sự suy giảm đi thì mình cứ yên tâm cho bệnh nhân bịt mắt và giải thích cho gia đình bệnh nhân yên tâm. Bởi vì nếu mà không duy trì, với em nhé, với quan điểm điều trị của em là nếu không duy trì đủ cái thời gian bịt mắt đấy, em không theo cái quan điểm 2 tiếng hoặc 6 tiếng, không sao, em sẽ giải thích cái vấn đề này, thì nó sẽ không đạt hiệu quả được, bởi vì tất cả các cây khác thì đều như thế. Đó, thì ở lần này thì ngoài cái mắt phải cải thiện thị lực tối đa ra, thì cái thị lực nhìn gần ở hai mắt nó đã đạt đến cái mức N8 rồi các anh chị. N8 là cái mức này này, nó rất là bé này. Trong khi ở cái lần đầu tiên là bạn ấy không đọc được cái dòng N48 này đâu. Em có một cái bảng lớn hơn là N64 thì bạn ấy chỉ đọc được cũng không đọc được cái mức N64 ở lần khám đầu tiên đấy. Thì giả sử nhé, trong cái trường hợp mà bạn ấy không có cải thiện thị lực nhìn xa, mà bạn ấy có cải thiện thị lực nhìn gần đến mức N8, thì nó cũng có ý nghĩa mà. Nó cũng có ý nghĩa cho bạn ấy trong cái giai đoạn về sau khi mà bạn ấy lớn. Giả sử trong cái quá trình các bạn làm việc mà chẳng may bị tổn thương, chấn thương mắt bên phải, bạn không còn mắt nào để mà nhìn, thì cái mắt bên trái vẫn đạt được cái mức thị lực là N8, nó vẫn đảm bảo cho các bạn ấy có thể đọc, viết và làm các công việc về máy tính được mà, đúng không ạ? Nên là nếu như mà ở cái giai đoạn đấy và thời điểm đấy mình không điều trị, mình cảm thấy nó khó và bệnh nhân mình bảo thôi trường hợp này chắc là tùy duyên, bệnh nhân không điều trị tiếp nữa, thì gần như chắc chắn là thị lực nhìn gần của bệnh nhân cũng không có cải thiện được. Đó, thì đến đây thì N8 gần như là nếu mà bệnh nhân chững lại mức này thì em cũng hài lòng. Và lần khám thứ 9 là lần khám cuối cùng, lần khám gần đây, thì bệnh nhân cũng có cải thiện thêm nhưng mà chỉ một chút thôi, nghĩa là bệnh nhân đọc thêm một vài chữ nữa, dòng 20/32, và đến giai đoạn này là em đánh giá là nó cũng bắt đầu chững rồi đấy. Đó, tuy nhiên thì ở lần khám này thì
em đã yêu cầu và cho bệnh nhân dừng tập, bởi bệnh nhân cũng tập được 1 năm rồi, hơn 1 năm rồi, và cho bệnh nhân dừng tập để chờ một cái update mới, thêm những bài tập mới ở tháng 8, và em đã hẹn bệnh nhân khám lại ở tháng 8, bởi vì mục tiêu của em vẫn là cải thiện cho bệnh nhân ít nhất là lên đến 8 và 10/10, mặc dù là không biết chắc là được có thể cải thiện được hay không. Tuy nhiên thì cái cây lâm sàng này thì em đưa lên để mọi người có một cái cây để mọi người nghĩa là mọi người có động lực để có thể có thể điều trị cho những bệnh nhân như này. Mặc dù là lúc ban đầu mình thấy là bệnh nhân ở cái mức thị lực rất là tuyệt vọng, nhưng mà nếu mà mình kiên trì, cả mình và cả gia đình phụ huynh kiên trì, thì em nghĩ là vẫn có thể cải thiện được nhiều. Và mức thị lực 5/10 so với cái mức thị lực là điểm ngón tay là nó nhiều, đúng không các anh chị? Đó, thì đấy là cái kết quả của cái cây lâm sàng này. Thì đây là cái cây mà em định không đưa, nhưng mà em cố gắng đưa lên nốt. Đấy, thì đây là tổng hợp cái tiến trình của cái cây lâm sàng cuối cùng là cây thứ tư. Thì từ lần thứ 6, trước đấy là bệnh nhân chỉ có mũi, đeo kính, bịt mắt và tập ở nhà thôi, thì có cải thiện từ điểm ngón tay 0,5 mét mà cải thiện lên đến 20/125. Và đến lần khám thứ 6 thì bệnh nhân này lại giảm một chút, chững lại và bắt đầu tập thêm phần mềm nữa, thì nó có cải thiện đến mức tối đa là lên được 20/40, có nghĩa là khoảng 7-8 dòng gì đấy. Đó. Và thị lực nhìn gần nó đây, giai đoạn này các anh chị cũng thấy là nó vẫn đang chững lại ở cái mức là N36 thôi. N36 là mức này các anh chị. Đó, và ở thời điểm sau đấy là tháng 5 năm 2026 thì nó đã cải thiện đến cái mức thị lực là N8 rồi. Nó nhỏ hơn kích thước mà chữ ở sách báo ấy. Kích thước chữ ở sách báo ấy là N10 thôi. Đấy, thì đấy là cái cây lâm sàng thứ tư. Thì tổng kết từ 4 cái cây lâm sàng này thì em có một số cái thông điệp muốn chia sẻ với mọi người. Đấy là ngoài cái việc mà chúng ta quan tâm đến cái cải thiện thị lực nhìn xa, thì chúng ta cũng nên quan tâm đến cái giá trị thị lực nhìn gần này, cái khả năng cải thiện hợp thị của bệnh nhân là stereopsis. Thì những cái đấy mình có thể đánh giá qua, thứ nhất là cái test stereopsis con bướm hoặc con ruồi, các anh chị đã có, hoặc là các anh chị có thể mua thêm, hoặc là các anh chị có thể, nếu mà không không mua được cái này thì các anh chị sẽ mua cái này. Đây là cái test Wood for Dot. Nó sẽ đi kèm với một cái kính xanh đỏ, thì cũng sẽ giúp chúng ta đánh giá được cái khả năng hợp thị của bệnh nhân, xem là bệnh nhân đang nhìn bằng cả hai mắt hay là đang nhìn bằng một mắt nào, để mình cân nhắc cái thời gian bệnh nhân cần phải bịt mắt và ưu tiên điều trị cho cái mắt nào. Đấy là cái thông điệp thứ nhất. Với cái thông điệp thứ hai, đấy là độ khúc xạ cao thì không phải giới hạn của điều trị, mà mình đã thấy ở cái cây lâm sàng thứ tư. Vậy nên là hy vọng là mọi người sẽ vững tin khi mà gặp những cái trường hợp mà cần thì đến 10 hay 12, 14 thì mình bệnh nhân đấy vẫn còn hy vọng điều trị được. Miễn là độ tuổi đừng quá cao thôi. Em cũng đang nghĩ là không biết là nếu bệnh nhân đấy tầm 10 tuổi thì mình có điều trị được hay không, nhưng mà thực tế thì mình thấy là nếu mà bệnh nhân ở tầm 5 đến 6 tuổi thì mình vẫn cố gắng điều trị được, bởi vì nó đem rất là nhiều giá trị cho bệnh nhân sau này. Cái ý thứ ba, đấy là độ tuổi thì nó cũng không phải giới hạn, bởi vì thông thường thì có một số phụ huynh thì nghĩ rằng là cái độ tuổi dưới 5 tuổi hay dưới 6 tuổi thì là độ tuổi mới có thể điều trị, còn ngoài 6 tuổi là không không thể điều trị thêm được nữa. Nhưng mà đây chúng ta cũng thấy một số cây lâm sàng là 7 tuổi. Đây là những cái cây điển hình thôi, chứ còn những cái cây mà 9, 10 tuổi thì nó nhiều lắm. Em đã điều trị những cây 9 và 10 tuổi và các bạn đều đạt được cái mức thị lực là tối đa 10/10. Đương nhiên còn tùy vào nguyên nhân của các bạn ấy nữa, nghĩa là các bạn ấy có đi kèm với lag hay không, hay các bạn ấy có đi kèm với đục thể thủy tinh hay sụp mi hay không. Đó, nhưng mà những trường hợp nếu mà chỉ tật khúc xạ đơn thuần thôi ấy, thì 9-10 tuổi các bạn vẫn có thể cải thiện được. Ở đây trong khuôn khổ của buổi hôm nay thì em không thể đưa hết mấy chục cây lâm sàng được, nên chỉ nhặt được mấy cái ca đấy thôi, nhưng mà mấy cái ca đấy nó đầy đủ dữ liệu ấy. Nên là tuổi của các bạn ấy cũng cũng không lớn quá thôi, không không lớn quá thôi, nhưng mà thực tế là tuổi các bạn lớn hơn thì vẫn điều trị được các anh chị. Một cái thông điệp cuối cùng đấy là nếu mà các bệnh nhân đã chững lại, cải thiện tiếp, chững lại cái sự cải thiện ấy, thì mình có thể thử, các anh chỉ có thể thử với cái phần mềm Divisak. Thường là những cái trường hợp mà đa phần các bệnh nhân đã điều trị rồi và em tiếp nhận điều trị tiếp theo thì
nếu mà khó khăn quá thì em sẽ sử dụng Refit Sub cho những trường hợp đấy. Và những trường hợp mà phụ huynh ở mức độ trung bình và phụ huynh muốn có cái mức tốc độ cải thiện nó nhanh hơn thì mình cũng có thể sử dụng cái đấy. Đương nhiên một cách rất là khách quan với các anh chị là ở trên thế giới và trên thị trường có rất là nhiều phần mềm, ví dụ như chúng ta có thể biết đến như là HTS, chúng ta có thể biết đến với Amplio Play, chúng ta có thể biết đến với Revito, hoặc là các phương pháp mà sử dụng kính sử dụng kính để cho các bạn ấy xem phim. Nhưng mà em thì không không thích cái giải pháp mà các bạn ấy sử dụng cái kính 3D để các bạn xem phim lắm. Mà em thiên về cái nhóm mà các bạn sử dụng các phần mềm để tập, để có thể theo dõi và nó có các cơ chế tác động rõ ràng hơn. Thì với HTS, đây là quan điểm cá nhân thôi nhé, các anh chị nghe rồi xong sau các anh chị sẽ từ nhận định và đánh giá nhé, bởi vì em đã sử dụng tất cả rồi. Thì HTS nó rất là cũ, quá cũ, và nó không không có sự hứng thú cho bệnh nhân, cái hình ảnh của nó đã không được đẹp rồi. Amplio Play thì nó rất đẹp, nó có cái ưu điểm là các bạn nhỏ tầm 5-6 tuổi thì các bạn ấy rất là hứng thú, bởi các bài tập của nó rất là sinh động, nó cực kỳ sinh động luôn. Nhìn đã thích rồi, giống như cho các bạn ấy chơi game ấy, nên là các bạn có thể chơi trên iPad này, có thể chơi trên máy tính này. Tuy nhiên thì em cũng đã thử với những trường hợp khó thì nó không có cải thiện. Vì vậy mà với cái Embryo Play thì mình chỉ sử dụng cho những trường hợp dễ thôi các anh chị nhé, chứ không thì với em mà khi mà kê cho bệnh nhân và bệnh nhân về nhà mua một cái phần mềm đấy nó cũng tầm 9 đến 10 triệu, mà bệnh nhân điều trị mà với những trường hợp ở mức độ trung bình hay khó mà bệnh nhân không cải thiện thì em cũng cảm thấy rất là áy náy với bệnh nhân. Bệnh nhân quay lại khám đã điều trị cái này tầm 1 năm rồi nhưng mà chỉ cũng mua từng ngày nhưng mà không có cải thiện gì, mình cũng rất là ngại với bệnh nhân. Vì vậy mà em cực kỳ recommend, nếu như mà các anh chị không muốn xảy ra tình trạng đấy thì các anh chị có thể sử dụng những cái phần mềm mà em đã sử dụng, cam kết bằng uy tín và trách nhiệm là nó có cải thiện đấy. Vì vậy mà em khuyến nghị với hãng đã phát triển cái phần mềm này là nếu mà không có cải thiện ấy thì hoàn tiền cho bệnh nhân, những bệnh nhân khó đấy, để bệnh nhân người ta có cái niềm tin, người ta có thể sử dụng. Và khi người ta có cải thiện rồi thì các anh thu tiền thôi nhé. Đó, thì các anh chỉ có thể tham khảo thêm, thì đây là một cái thông tin cung cấp thêm cho các anh chị, thì hy vọng nó là một giải pháp thêm thôi, còn việc sử dụng cái nào thì các anh chị cân nhắc nhé. Thì đấy là kết thúc cái phân tích cây lâm sàng, và chúng ta sẽ còn một cái phần nữa, đấy là phần hướng dẫn và giới thiệu về cái phần mềm DFID dành cho những anh chị nào mà các anh chị quan tâm, thì các anh chị có thể ở lại nán lại để các anh chị xem là nó hoạt động như thế nào. Và minh bạch luôn là cái phần thứ hai là phần có chi phí quảng cáo, nên là có hàm lượng quảng cáo trong đấy. Còn phần thứ nhất là phần trung thực 100%. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái phần thứ hai luôn nha các anh chị. Hoặc là cho em nghỉ 5 phút, em uống nước một chút. Anh ơi, mình có tiện để trao đổi một xíu về mấy cái case một xíu được không ạ? Em có một vài quan điểm nên cần hỏi anh chút xíu. Dạ vâng, được ạ. Cho em khoảng 2 phút nhé. Vậy chắc em hỏi luôn được không anh ạ? Cái nó có liên quan đến cây lâm sàng nào không, hay là nó chỉ... Em hỏi một cái quan điểm về cái cách anh kê kính thôi. Vâng. Ý là một bạn bệnh nhân cận thị cao ấy, Vâng. anh cũng đã nhỏ liệt điều tiết và anh soi được cái độ của bạn ấy rồi, thì tất nhiên là mắt bạn bị nhược thị thì mình sẽ không thể nào mình cái kính cái thị lực bên đó rất là tệ. Nhưng mà nếu trong trường hợp up cái độ bạn đấy lên over minus đó, bạn đó nếu mà bạn đó ở mức là gọi là cận thị cao, nhưng mà nếu như over minus mà bạn ấy có thể gọi là cải thiện được cái thị lực ấy, thì liệu rằng khi mà mình kê cái kính đó và mình cho bạn ấy tập nhược thị với cái kính đó thì nó có để lại tồn dư rối loạn thị giác về sau cho bạn hay không? Cái trường hợp đấy thì em cũng đã áp dụng với một số bạn rồi. Thì trước khi mà mình quyết định cái việc là mình có cấp một cái kính nó quá xấu một chút để cho thị lực tốt hơn hay không, thì mình sẽ cần phải đánh giá MEM, đấy là soi bóng đồng tử đồng, để kiểm tra xem là cái đáp ứng điều tiết của bệnh nhân ở nhìn gần là nó có tốt hay không. Nhưng mà thông thường với những bệnh nhi mà
từ tầm đổ xuống 8 tuổi đổ xuống, thì gần như từ trước đến giờ không thấy bệnh nhi nào mà có vấn đề về điều tiết mà nó có thể ảnh hưởng cả. Cho nên là từ trước đến giờ thì mình cũng đã áp dụng, với có một số trường hợp thôi, có một số trường hợp là giả sử nhé, mình không chắc chắn với cái kết quả, mình không tin tưởng hoàn toàn với kết quả soi bóng đồng tử của mình, là ví dụ như là mình kê một cái kính là 10 diop chẳng hạn, nhưng mà soi bóng đồng tử thì đôi khi mình sẽ thấy là 9,5, nhưng mà thử một cái kính là 10 thì thị lực nó lại tốt hơn một dòng đến 2 dòng, thì mình vẫn sẽ quan điểm là ưu tiên là cấp cái kính 10 và ghi rõ cái giá trị mem hoặc là biên độ điều tiết có thể đánh giá được ở đấy, để các lần sau khi mà mình về sau khi mà bệnh nhân đã điều trị xong, mình sẽ điều chỉnh lại kính, thì mình có cơ sở để mình giải thích với bệnh nhân, và mình có cơ sở để mình theo dõi cái giá trị mem đấy, cũng như là AA là biên độ điều tiết của bệnh nhân qua các lần sau xem nó có thay đổi gì hay không để mình điều chỉnh. Nhưng mà ưu tiên với cái việc điều chỉnh nhập thì vẫn sẽ cấp over lên một chút cũng được. Vậy cho em hỏi chút xíu là nếu như trong trường hợp cái khoản mà anh có thể chấp nhận và over cho bệnh nhân là khoảng bao nhiêu ạ? Nếu mà trong trường hợp mà over lên tới 1,5, khoảng thậm chí là 2 thì sao ạ? Kiểu nó bị lố quá, với cả là nếu như trong trường hợp mà anh over như thế thì cái giá trị mem mà anh có thể chấp nhận để mà kê cái kính đó cho bệnh nhân là như thế nào ạ? Cho em muốn nghe thử cái quan điểm của anh về cái khoản đấy ạ. Từ trước đến giờ thì các bệnh nhân gần như bệnh nhân của mình thì chỉ có over lên đến 1 diop thôi, và cái giá trị mem khi mà bệnh nhân đeo cái kính đấy ấy, thì sẽ có những thời điểm mà bệnh nhân vẫn đáp ứng được về cái giá trị là cộng 1 hoặc là cộng 0,75, thì mình sẽ cấp cái kính đấy. Còn nếu là bệnh nhân mà bị điều tiết trễ quá thì mình sẽ không. Nếu như trong trường hợp cái khoản, nếu đối với anh đó thì cái borderline để mà anh stop lại, anh không có over minus nữa thì cái giá trị mem đó là bao nhiêu ạ? Các bệnh nhân từ trước đến giờ là dừng lại ở 1, nhưng mà nó còn phụ thuộc vào, mình cũng chưa gặp những trường hợp mà có thể đáp ứng tốt với một cái kính là giả sử nếu mà 1,5 mà cái mem của bệnh nhân có thể trở lại mở một vài thời điểm bệnh nhân có thể đáp ứng được điều tiết và cho giá trị mem là 0,75 hay 1, thì là từ trước giờ không có bệnh nhân nào. Cho nên, nhưng mà nếu mà có thì mình vẫn sẽ cấp over nếu trong trường hợp là cái thị lực giữa cái giả sử là -4 và -5,5, mà -5,5 nó có cho cái giá trị thị lực nó tốt hơn hẳn đến 2 dòng, thì mình sẽ cấp cái giá trị đấy. Nhưng mà nếu mà nó chỉ chênh lệch một dòng hoặc thậm chí là chỉ 2 đến 3 chữ thôi thì gần như là sẽ không cấp over quá 1. Okay. Vậy là nếu mà cái kính đó nó có giá trị khoảng 2 dòng thì mình sẽ cho phép cái khoản lố đó để kê kính cho bệnh nhân. Vâng, nhưng mà vẫn phải đảm bảo là mem của bệnh nhân có thể đáp ứng được điều tiết khi mà bệnh nhân nhìn gần. Dạ, là vẫn nằm trong cái khoảng là từ 1 đổ xuống, từ 0,25 cho đến 1 thôi đúng không anh? Vâng, đúng rồi. Dạ. Thường thì bệnh nhân nếu mà mình đã cấp lố quá thì bệnh nhân chỉ đáp ứng được chắc là khoảng 0,75 đến 1. Dạ. Vậy thì nếu như trong trường hợp người ta cải thiện được cái thị lực ở mắt nhược thị á, thì sẽ đến một cái giai đoạn như thế nào, cái căn cứ như thế nào để mình biết, để mình bắt đầu down từ từ cái gì nhỉ, quên rồi, cái độ khúc xạ của người ta xuống về cái mức đúng như ban đầu. Có một số cái trường hợp ấy, ví dụ như ở lần khám, giả sử lần khám thứ 2 mình cấp over lên 1 diop chẳng hạn, thì Dạ mình vâng. đạt được cái mức thị lực tốt hơn là ví dụ 20/40. Đó, xong sau lần khám thứ 3 mình vẫn kiểm tra lại với cái kính cũ mà over hơn 1 ấy, thì nó có cải thiện thị lực đến 20/32 chẳng hạn. Thì từ trước đến giờ đa phần các bệnh nhân là đều xảy ra cái tình trạng là với cái kính over 1 đấy, bệnh nhân đạt được mức thị lực là 20/32, nhưng mà với một cái kính over 0,5 thì bệnh nhân vẫn đạt được cái mức thị lực là 20/32. Đa phần là mình sẽ gặp những trường hợp đấy. Cho nên là với những trường hợp mà nó đã có thể giãn được cái điều tiết ra và cùng một cái mức thị lực đấy thì mình sẽ điều chỉnh lại cái kính là chỉ over 0,5 thôi. Đó, còn những trường hợp đấy mà kiểm tra với một cái kính đúng, nghĩa là nó không bị quá nữa, thì thường thì thị lực nó sẽ kém hơn 20/32, nó chỉ được 20/40 thôi. Thì những trường hợp đấy thì mình sẽ over 0,5. Đấy là thực tế là toàn nhìn thấy, toàn gặp như thế. Còn nếu như mà trong một trường hợp giả định là mình
qua quá trình điều trị mình cứ phải over 1 thì nó mới được 20/3, mà mình over xuống chỉ có 0,75 hoặc 0,5 thôi thì nó lại tụt ngay xuống 20/40, thì mình vẫn giữ và duy trì cái mức mà cho thị lực tốt nhất đấy cho đến khi bệnh nhân đạt được ở cái mức thị lực là 20/25 cộng hoặc là 20/20. Nhưng mà cái trường hợp đấy nó chỉ là giả định thôi, bởi vì là các cái bệnh nhân mà đa phần các bệnh nhân điều trị nhược thì có đi kèm với lại cận thị ấy, thì các bệnh nhân đấy có được sử dụng mitropin thì sau một thời gian gần như là các bệnh nhân đấy đều giãn điều tiết tốt và có thể quay lại cái giá trị đúng ngay trong cái quá trình điều trị luôn, chứ không phải chờ đến cái mức mà thị lực tốt nhất. Ý là nếu như trong trường hợp cận thị mà mình xài mitropin thì nó có bị risky bởi mấy cái như cái chỉ số điều tiết cũng như là ảnh hưởng về cái gốc lé của bệnh nhân không anh? Có nhưng mà gần như là nó không đáng kể lắm. Không đáng Ờ, kể. thực không không phải là thực tế, là bởi vì với những bệnh nhân này thì đa phần là bệnh nhân trẻ con này thì mình cũng không không đánh giá kỹ được đến cái mỗi lần khám các bạn ấy đều đánh giá được cái AA hay MEM của các bạn ấy, bởi vì là qua các lần khám thực sự là chỉ đánh giá được, một là chỉnh lại kính này, thời gian để mà bạn ấy ngồi cho mình chỉnh lại kính và soi bóng đồng tử đã khó này, xong kiểm tra được cái thị lực nhìn gần của các bạn ấy, kiểm tra được thị giác lập thể, kiểm tra được cái word for dot, là gần như với mình ấy đã mất đến 30-40 phút rồi. Cho nên là mình cảm thấy là mấy cái đấy mình có thể kiểm tra lại được, nhưng mà nó sẽ không thay đổi nhiều và không không đáng kể, cho nên là mình không có kinh nghiệm về cái mà theo dõi cái AA đấy, và các bệnh nhân điều trị dựa vào các chỉ số mà đánh giá đó thì vẫn đáp ứng được. Nên là nếu mà hỏi về mình có thấy thực tế là nó có ảnh hưởng tới AA để không, thì là mình không trả lời được câu này. Ủa, nhưng mà ý là khi mà mình tập mình kê kính nhược thị cho bệnh nhân mà mình vẫn cho bệnh nhân xài atropine thì ý là cái đó là những cái nồng độ thấp như kiểu là 0.025, 0.025 để gọi là kiểm soát cận thị hay sao anh? Đúng rồi, nó chỉ là low atropine để kiểm soát cận thị thôi, chứ không phải atropine mà mình liệt điều tiết đâu. Chứ còn atropine liệt điều tiết thì chắc chắn là gần như là các bạn ấy sẽ bị ảnh hưởng điều tiết rất là nhiều. Dạ, tại vì em có nghe các thầy ở bên mấy hội thị nói là thường thì sẽ chỉ kê atropine trong trường hợp mà nếu như những cái lần mà mình tái khám nhược thị á, là có dấu hiệu tăng độ nhanh và có sự tiến triển của trục nhãn cầu. Thì là mình kê trong trường hợp đó luôn hả? Trong trường hợp đó thôi hay là có một cái trường hợp đặc biệt nào mà mình phải có thêm cái atropine đó không ạ? Đấy là atropine 0.5 hoặc là 1% chứ. Đấy là atropine với mục đích làm để mình khám và mình liệt điều tiết cho bệnh nhân chứ. Còn ở đây là trong quá trình mà bệnh nhân sử dụng kính và điều trị thì bệnh nhân sử dụng cái atropine với mục đích là kiểm soát cận thị thôi, chứ không phải là atropine 0,5%. Nếu như mà mình sử dụng atropine 0,5% thì mình sẽ sử dụng trong những trường hợp mà mình có nghi ngờ cái kết quả soi bóng đồng tử của mình nó không chính xác, hoặc là thị lực của bệnh nhân không tương đương, giống như mình thấy là nó over quá, phải over đến 2 diop chẳng hạn, thì nó mới đạt cái mức thị lực tốt hơn ấy. Thì mình sẽ chỉ định cho bệnh nhân atropine hoặc là cycloxine trong những trường hợp đấy. Còn chỉ có những trường hợp mà bệnh nhân có bị viễn thị ấy, bị viễn thị hoặc viễn thị kèm theo lag ấy, thì đó mình cũng sẽ chỉ định trong những trường hợp đấy bắt buộc là phải atropine. Bạn Nhi có câu hỏi gì nữa không? Dạ không ạ, tạm thời thì em chưa nghĩ ra thêm. Em cảm ơn anh. Vâng, cảm ơn bạn Nhi ạ. Thì mình sẽ nghỉ khoảng 2 phút nhé. Mình sẽ chuyển sang cái phần thứ hai. Cảm ơn mọi người. Rồi mọi người, chúng ta bắt đầu lại nhé. Cái phần thứ hai này là cái phần sẽ giới thiệu với mọi người về cái công cụ mà mọi người có thể sử dụng tham khảo và sử dụng thêm. Đấy là cái app để có thể hỗ trợ các bệnh nhân trong quá trình điều trị nhược thị. Thì về thông tin thì mọi người có thể tìm hiểu ở trên cái trang web là trượtthủy.vn. Thì có thắc mắc gì các anh chị liên hệ ở bên đấy, thì bên đấy người ta sẽ trả lời cho các anh chị. Còn ở đây thì em sẽ chia sẻ cái cách sử dụng thôi, bởi vì là em cũng dùng khá lâu rồi nên là các bạn bảo là
Rồi anh giới thiệu giúp. Thì ở trên màn hình thì mọi người sẽ thấy là đây là cái giao diện mà để mọi người đăng nhập. Ở đây thì cùng một giao diện này thì chúng ta sẽ có hai dạng tài khoản. Đấy là một dạng tài khoản của các bác sĩ, các phòng khám, các bạn optom, chuyên gia về điều trị thì tài khoản đấy thì mình có thể kiểm soát được nhiều bệnh nhân, có thể đến hàng trăm bệnh nhân. Ví dụ mình có 10 bệnh nhân và đang điều trị thì mình có thể vào để xem là cả bệnh nhân đấy hiện tại tuần vừa rồi điều trị như nào, 2 tháng vừa rồi có cải thiện thị lực hay không. Đấy, thì mình sẽ sử dụng cái tài khoản đấy để đăng nhập vào đây. Rồi bệnh nhân cũng sẽ sử dụng một cái tài khoản mà được cấp thì bệnh nhân cũng sẽ đăng nhập vào đây. Và ở giao diện của bệnh nhân lát nữa mọi người sẽ thấy về cái giao diện của bệnh nhân và giao diện của tài khoản của phòng khám. Ở giao diện của phòng khám hay bác sĩ thì sẽ có một cái giao diện chính là như này. Ở đây là một cái trang điều khiển để mọi người có nắm được một số cái thông tin cơ bản của cái phòng khám mình, ví dụ như là tổng số bệnh nhân đã sử dụng, về số bệnh nhân đang điều trị. Thực tế trong các bệnh nhân đã sử dụng thì có tỷ lệ bao nhiêu % bệnh nhân có cải thiện, và mức độ cải thiện trung bình ở các bạn ấy là đạt mức độ bao nhiêu. Rồi mình nhìn vào đấy thì mình không cần phải tra soát lại hồ sơ xem là cái đứa mà nhiều tuổi nhất mình đã từng điều trị là bao nhiêu. Thì ở đây là 17 và các bạn nhỏ nhất là 5. Cái độ tuổi trung bình mà có thể điều trị được đấy là 9 và với hiệu quả 92% chẳng hạn. Đó, ở bên này có một cái bảng xếp hạng các bạn đang điều trị. Thì với các phòng khám lớn thì mọi người có thể dựa vào cái đấy để mọi người đưa ra các chương trình cho các bạn để các bạn có thể hứng thú hơn, để các bạn chăm chỉ tập luyện hơn để có thể đạt cái thứ hạng cao để có thể nhận quà của phòng khám chẳng hạn. Thì đấy là cái giao diện về cái trang chủ của tài khoản phòng khám hoặc bác sĩ quản lý. Ở đây thì nó sẽ có 3 cái tab. Một tab là tổng quan về bệnh nhân, tab thống kê về các đặc điểm các bài kiểm tra, và tab hiệu suất về các bài tập chung của tất cả các bệnh nhân. Thì ví dụ như ở đây thì là một cái tab về thống kê về hiệu suất sử dụng các bài tập, thì cho mình thấy là cái mức độ tuân thủ bài tập nào thì các bạn ấy đạt cái mức độ tuân thủ là tốt nhất, là cao nhất, hay là đạt ở mức độ tuân thủ là ở mức kỳ vọng của mình, để mình xem rằng là giả sử với cái bài tập đầu tiên này thì liệu rằng nó có vấn đề gì từ cái việc là mình yêu cầu mức độ khó, hay là cái sự thu hút của bài tập đấy nó có ảnh hưởng gì tới cái việc tuân thủ của bệnh nhân hay không. Thì các cái bảng phân tích này thì nó sẽ cho mình các tín hiệu đấy. Rồi là cái phân bố bài tập để cho biết rằng là ví dụ trong một cái phòng khám đấy thì có nhiều bác sĩ, thì thường thường là các bác sẽ kê những cái bài tập nào, và dựa vào cái hiệu quả, phần trăm hiệu quả đây thì mình xem rằng là với các bài tập mà thường xuyên được kê đấy thì mình cũng có thể tham khảo xem là mình sẽ kê cho những bệnh nhân các bài tập đấy. Đương nhiên thì hệ thống các bạn ấy đã xây dựng những cái gọi là những cái list bài tập mà phù hợp với từng mức độ, ví dụ nhẹ, trung bình hay là nặng rồi. Nên là mọi người không không phải cứ mỗi bệnh nhân là mọi người sẽ phải tùy chỉnh. Tuy nhiên thì nó cũng có cái dạng để mọi người có thể từ tùy chỉnh được, để mọi người có thể tùy chỉnh các bài tập đấy, chứ không phải phụ thuộc hoàn toàn 100% vào các bài tập mẫu của hệ thống nó đưa ra. Thì đấy là cái giao diện mà mình có thể nhìn thấy ở cái phần trang chủ. Sang tab tiếp theo là cái tab bệnh nhân. Thì ở đây là cái tab mà mình có thể quản lý được các bệnh nhân mình đang điều trị. Thì ở đây sẽ có một số cái thông tin về trạng thái, cái mức độ thị lực hiện tại của các bệnh nhân đấy đang ở mức độ nào, và bệnh nhân này đã hoạt động được bao lâu, hay là đã hoạt động bao nhiêu ngày, và còn thời gian hoạt động của các cái gói điều trị đấy là còn bao nhiêu lâu. Thì khi mà nếu mà mọi người muốn xem chi tiết thì mọi người sẽ bấm vào đây, cái con mắt ở đây, hoặc muốn chỉnh sửa thông tin của bệnh nhân thì sẽ bấm vào cái bút chì này, hoặc muốn xóa hẳn luôn thì bấm vào xóa đây. Thì chúng ta sẽ cùng sang cái phần là nếu mà chúng ta sẽ bấm vào con mắt này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái gì. Chúng ta sẽ thấy một cái trang cá nhân của cái bệnh nhân đấy. Sẽ có cái phần bệnh án này, các anh chị sẽ lưu những cái thông tin tóm tắt của cái bệnh nhân đấy, để nếu như mà trong cùng một phòng khám còn nhiều bác sĩ cùng take care một bệnh nhân đấy, thì khi mà vào thì sẽ biết rằng là bệnh nhân đấy có vấn đề như nào của bác sĩ phía trước đấy, để mình có thể hỗ trợ lẫn nhau. Cái phần phác đồ điều trị là cái phần mà ở trong này thì các anh chị sẽ đưa ra các cái bài test định kỳ mà bệnh nhân cần phải làm, ví dụ như thị lực nhìn xa, thị lực nhìn gần, độ tương phản, thị giác lập thể, hay là Watford Dot. Hiện tại thì chưa có Watford Dot, nó có cái test thị giác lập thể rồi để dành cho
các anh chị nào mà chưa có sẵn cái test Dropshift này thì các anh chị có thể sử dụng ở trên phần mềm để đánh giá cho bệnh nhân, và các bệnh nhân này thì sẽ được đánh giá định kỳ. Đó, còn cái test Word for Doc thì nó sẽ được cập nhật sau. Nghe được thông tin là như thế, vì em cũng góp ý là cũng cần thêm cái đấy. Còn cái phần mà phác đồ điều trị ở đây thì có nghĩa là ở bên dưới này mọi người sẽ có một cái danh sách các cái bài tập mà mọi người yêu cầu bệnh nhân làm, hoặc là các bài tập mà cái gói điều trị đấy đưa ra cho bệnh nhân làm. Thì ở đấy thì mọi người sẽ điều chỉnh được là xem là cho bệnh nhân tập mắt nào, ở khoảng cách tập bao nhiêu, và có cái chế độ tập là ví dụ với kính xanh đỏ hay không, hay là không kính xanh đỏ, hay chế độ tập mà mọi người tùy chỉnh. Cái thời lượng tập là 5 phút, 10 phút, 2 phút, và một ngày tập bao nhiêu lần ở đây, và với tần suất là hàng ngày hay hàng tuần, có nghĩa là mỗi một tuần chỉ tập bài đấy một lần, hay là hàng ngày đều cần phải tập. Đó thì mọi người sẽ nắm được cái phác đồ mà mình đã đưa ra cho bệnh nhân. Ở sang phần tiếp theo là phần tab theo dõi điều trị, thì tại đây thì mọi người sẽ có một cái nhìn tổng quan về cái sự tiến triển của bệnh nhân qua thời gian. Ví dụ mọi người sẽ yêu cầu bệnh nhân là qua từng tháng thì bệnh nhân sẽ cần phải đánh giá lại bộ 4 chỉ số, thì sau một thời gian khoảng 4-5 tháng thì mọi người sẽ có một cái biểu đồ như này. Và nếu mà muốn kỹ hơn thì mọi người có thể yêu cầu bệnh nhân thực hiện từng tuần. Nhưng mà theo kinh nghiệm của em thì em thấy là nếu mà để theo từng tuần thì nó hơi ngắn quá. Một là bệnh nhân chưa có đáp ứng để cải thiện được, và phụ huynh người ta thấy cái việc mà thực hiện bài test qua các tuần ấy, nó không có cải thiện, nên là phụ huynh cũng rất là nóng ruột. Vì vậy mà cái thời gian lý tưởng nhất mà mình để đấy là khoảng 1 tháng thì nó sẽ phù hợp. Còn nếu mà 3 tháng 6 tháng thì nó xa quá, bằng thôi thì mình hẹn bệnh nhân quay lại khám lại cho nó chắc chắn. Đó, thì ngoài cái lịch sử về kết quả theo dõi điều trị này thì nó còn các cái kết quả về cái thông tin về bệnh nhân tập như nào ở phần phía bên dưới nữa. Sang cái phần tiếp theo là phần cấu hình bài tập, thì ngoài các gói tập mà có sẵn thì mọi người có thể điều chỉnh, có thể custom cho từng bệnh nhân về cái chế độ tập mà mọi người muốn sử dụng cho bệnh nhân đấy. Vì mọi người nghĩ rằng là bệnh nhân này cần sử dụng các chế độ tập đấy, ví dụ như là mọi người muốn tác động vào cơ chế cân bằng ở giữa hai mắt dioptic thì mọi người sẽ có thể sử dụng cái kính xanh đỏ và thiết lập cái chế độ để cân bằng hai mắt cho bệnh nhân. Thì cái này nó hơi phức tạp một chút, nên là nếu mà hôm sau thì mình có thể hỏi thêm. Ở đây có một số cái bài tập ví dụ mẫu thôi, bởi vì các bạn ấy cũng bảo em là sâu ít một chút về không sâu hết. Ví dụ đây là một cái bài game chơi 2048, các bạn trẻ em thì có thể chơi được và sẽ khá hứng thú, nhưng mà các bạn mà 5-6 tuổi thì các bạn sẽ không biết chơi bài này đâu. Sẽ có một số cái dạng game khác như là chém hoa quả hay là bắn bóng thì nó sẽ sinh động hơn. Nhưng mà đây là những cái bài tập mà nó tập trung vào cái hiệu quả này. Còn những cái bài tập mà nó đem lại giá trị giải trí và hứng thú ấy, thì nó lại không có giá trị hiệu quả nhiều, nó lại phù hợp cho những bệnh nhân mà nhẹ hoặc mức độ trung bình. Còn đây là cái bài tập về thị giác lập thể cả hai mắt, bài tập để cho bệnh nhân tập cả hai mắt. Đây là bài tập Gabo, là một trong số các dạng bài tập ở trong list bài tập đấy. Còn sang phần tiếp theo thì mình sẽ có cái phần theo dõi dữ liệu của bệnh nhân hàng ngày để xem là bệnh nhân này có tuân thủ tập hay không, và thời gian bệnh nhân đấy tập trong ngày là mức độ bao nhiêu và mức độ tuân thủ là bao nhiêu, độ khó của bệnh nhân có được cải thiện hay không. Ví dụ như mình nhìn thấy này thì qua 1 tuần thì bệnh nhân đã có sự cải thiện rồi và đã nâng cấp được cái độ khó của các bài tập rồi. Mặc dù ở đây có 1 ngày nó bị xuống, nhưng mà các ngày sau thì bệnh nhân đã quay trở lại, thì có nghĩa là nó đang trong một cái xu hướng là tốt lên đúng không ạ? Hay là với bài tập này thì nó ở cái mức là thị lực N8 và qua 1 tuần thì bệnh nhân này cũng đã cải thiện được hơn, bệnh nhân tập được những bài tập ở mức độ khó hơn chẳng hạn. Đó thì mình sẽ biết được rằng là bệnh nhân này đang có dấu hiệu chững, hay là bệnh nhân này đã có dấu hiệu cải thiện. Nếu mà nó có dấu hiệu chững quá dài thì mình cũng sẽ cân nhắc để điều chỉnh các bài tập đấy, thay đổi bài tập hoặc là thay đổi khối lượng bài tập, hoặc là thay đổi về phương pháp ở trong phần cước tầm mà mình có thể thay đổi. Thì đấy là phần theo dõi bệnh nhân, thì cái này cũng khá quan trọng, nhưng mà em cũng xem theo định kỳ là hàng tuần khoảng vài tuần thì mình xem một lần, chứ cũng không cần xem hàng ngày đâu. Trừ những bệnh nhân mà mới tập thì mình sẽ xem để mình hướng dẫn xem là
người ta có hiểu cái bài tập đấy hay không thôi. Rồi có một phần nữa ở cái tab này, đấy là cam kết bảo hành, thì nó dành cho hai cái gói cuối cùng của cái hãng người ta đưa ra ấy. Thì ở đây mình sẽ có cái hồ sơ để mình nhập cái giá trị ban đầu mình khám ở phòng khám, hoặc là cái giá trị ban đầu lấy từ cái lần test đầu tiên ở trong hệ thống vào đây. Sau đấy thì sẽ có sự xác nhận của phụ huynh và xác nhận của bác sĩ ở phòng khám, và nó sẽ lưu lại các kết quả này để đối chiếu sau 6 tháng, sau 1 năm, để xem là những bệnh nhân đấy có cải thiện hay không, để có thể hoàn tiền cho bệnh nhân. Nếu mà không có cải thiện thì bệnh nhân đấy có thể tải cái file PDF này về luôn để có thể làm bằng chứng và chứng cứ sau này để đòi tiền. Còn ở đây là ở đây có một cái giá trị, đây là cái con số 83% này là cái mức tuân thủ của bệnh nhân. Với cái mức tuân thủ của bệnh nhân hàng ngày là có thể ngày hôm nay bệnh nhân làm được hết 100%, nhưng mà ngày hôm sau chỉ làm được 50% thôi, thì nó sẽ cộng trung bình lại. Và ở đây thì nó cần phải đạt ở cái mức là 90 cho lên đến hơn 90, nghĩa là từ 90 trở lên và không có hiệu quả thì người ta sẽ hoàn tiền. Em thì chưa được hoàn tiền ca nào hết. Rồi sang cái tiếp theo là cái giao diện của bệnh nhân. Thì với cái tài khoản của bệnh nhân thì khi bệnh nhân được cấp một cái tài khoản thì vào người ta sẽ nhìn thấy như này, người ta cũng sẽ nhìn thấy cái bảng xếp hàng để con của người ta có thể nhìn thấy để có nỗ lực để bám đuổi cái bảng xếp hàng này. Nếu như mà phòng khám đấy có một cái cơ Nhưng chế mà một cái này mày cho quả mày bông gần bê được rồi. Sao mày cho chưa? chờ một chút. Rồi đây mình sẽ mở lại. Thì đây giao diện của bệnh nhân, thì ở đây thì bệnh nhân có thể nhìn thấy các cái chỉ số về thời gian tập, về mức độ hoàn thành, số lượng bài tập hay cái chuỗi kỷ lục ở đây để cho bệnh nhân nói chung là duy trì sự tập trung đều đặn hàng ngày thôi, và cái tiến độ và các bài tập mà hôm nay cần phải tập. Đấy. Cũng ở cái phần này thì khi mà các anh chị kéo xuống phía dưới thì bệnh nhân cũng sẽ theo dõi được mức độ cải thiện của mình, hay là phụ huynh theo dõi được mức độ cải Em xin phép ngắt lời thiện. một chút ạ. Em Vâng. chưa thấy anh xem màn hình ạ. Cảm ơn ạ. Bởi vì xe lại vừa tắt. Đây mình sẽ quay lại cái slide phía trước nhé. Slide ban đầu này thì bệnh nhân có thể nhìn thấy được cái thời gian tập của mình và cái chuỗi để duy trì sự cố gắng ấy. Còn ở phần bên này thì là cái phần mà có thể xem được những bài tập nào mà hôm nay mình cần phải tập, thì sẽ vào nhanh ở đây, hoặc là người ta sẽ vào cái trang bài tập của tôi này. Thì nó sẽ có danh sách các bài tập, thì người ta sẽ vào đấy xem là ngày hôm nay còn những bài tập nào, có những bài tập nào mà mới được kê thêm hoặc bài tập nào bỏ đi thì nó sẽ nằm trong cái này hết. Đó, bên này là bảng xếp hàng, để nếu mà bạn nào cày bảng xếp hàng, nếu phòng khám có sự kiện nào cho bạn chăm chỉ. Rồi sang cái kéo xuống dưới thì chúng ta sẽ có cái phần theo dõi cũng giống như ở bên trang của bác sĩ và phòng khám thôi. Thì phụ huynh cũng có thể nhìn thấy được cái sự thay đổi cải thiện của con mình, thì nó cũng sẽ có hai mặt. Một là sẽ thấy cải thiện tích cực thì người ta sẽ có động lực và niềm tin, nhưng mà nếu mà mình cho bệnh nhân test nhiều quá mà trong giai đoạn đầu ấy, nó chưa có cải thiện thì bệnh nhân cũng nóng ruột và dễ bị nặng. Vì vậy mà em thường để cái chu kỳ là 1 tháng kiểm tra một lần là nó cũng vừa phải. Và người ta cũng sẽ xem được về các chỉ số đánh giá về cái tập của con, bởi vì là có một số phụ huynh thì không được rảnh rỗi lắm cho nên là giao cho con là ở nhà tập. Tuy nhiên thì khi mà mình tư vấn thì mình vẫn phải rõ ràng và nhắc với phụ huynh là cái giá trị có thể đạt được tốt nhất khi mà có sự đồng hành của phụ huynh, bởi vì cái sự tập trung là nó đóng vai trò rất là quan trọng trong việc điều trị. Đó, thì những cái mà bệnh nhân có thể xem được ở trang chủ. Sang cái phần danh sách bài tập ở đây thì ở trong này sẽ có những cái bài tập mà một là bài tập mặc định của hệ thống theo từng gói mà người ta có sẵn. Hai là những bài tập mà các bác sĩ có thể giao thêm hoặc là lược bỏ bớt đi nếu mà mình cảm thấy là không cần thiết. Đó. Thì ở trong này nó sẽ hiển thị về số lần mà bệnh nhân sẽ cần phải tập bài tập đấy trong ngày, và vào đây thì giả sử buổi sáng sẽ tập mấy bài ở trên này, thích bài nào có thể tập bài đấy trước, và buổi chiều vào thì nó sẽ thấy là những bài nào mà chưa thực hiện đủ thì bệnh nhân có thể vào những bài đấy để thực hiện tiếp, và có thể bấm vào lịch sử để xem về điểm, về mức độ tập trung, rồi là cái thời gian mà mình đã thực hiện tập ở cái phần nút lịch sử này. Ở trang tiếp theo đấy là trang kiểm tra về thị lực.
nó cũng tương tự như cái trang bài tập của tôi là trang danh sách về bài tập, thì ở đây là danh sách về các cái bài kiểm tra mà bác sĩ và phòng khám yêu cầu các bạn ấy cần phải thực hiện. Ví dụ đây chu kỳ là hàng tháng và bạn ấy cần phải thực hiện 3 cái bài tập này, 3 cái bài kiểm tra này. Bởi vì ví dụ như với bệnh nhân này thì bệnh nhân này chưa có khả năng nhận thức thị giác lập thể, bởi vì thị lực của hai bệnh nhân, của hai mắt nó đang cách xa nhau quá chẳng hạn, thì mình không thể giao bài tập để cho bệnh nhân được, bài kiểm tra để cho bệnh nhân được. Đấy, thì bệnh nhân sẽ bấm vào đây để bắt đầu vào thực hiện. Thì khi bấm vào thì nó sẽ có cái phần giới thiệu và phần hướng dẫn rất là chi tiết, và mình sẽ cần phải hướng dẫn bệnh nhân trước để đọc kỹ cái đấy để kiểm tra các bài tập này cho nó chính xác. Thì thường em thấy là các cái phụ huynh mà khi mà tập sau 1-2 lần ấy, thậm chí có những phụ huynh mà kiểm tra sau 1-2 lần ấy, thì các phụ huynh rất là thành thạo việc này, và cái giá trị mà các phụ huynh kiểm tra được thì nó rất là sát so với kết quả mà mình kiểm tra được ở phòng khám. Bởi vì các cái test này thì nó cũng là các test để sử dụng cho các bảng thể lực mà để mình kiểm tra phòng khám, nên nó rất là tương đồng. Và phụ huynh thì dần dần qua một vài lần thì phụ huynh sẽ quen, và mình cũng sẽ nhắc nhở với phụ huynh rằng là cái việc mà cần phải nghiêm túc và chính xác trong cái việc mà kiểm tra thị lực này, bởi vì các cái giá trị mà kiểm tra này thì nó sẽ ảnh hưởng tới việc quyết định cái độ khó của các bài tập. Nên là nếu như mà các phụ huynh kiểu nhẹ nhàng với con quá, cứ để con ào rướn ra phía trước, hay là con tỉ hí mắt, thì sẽ giải thích với phụ huynh là nó có thể làm cho bài tập nó khó hơn và con không thể tập được, dẫn tới là kết quả điều trị là nó không thể cải thiện được, thì mình sẽ mất thời gian thôi. Đó. Phần tiếp theo là hết rồi. Cái phần lịch sử này thì nó chỉ lưu lại là hôm nào có tập hay hôm nào không thôi. Cái cam kết bảo hành này thì nó cũng tương đương giống như cái phần mà lúc nãy mình nhìn thấy. Cái phần điều chỉnh màn hình này thì bệnh nhân có thể sử dụng bất kỳ kích thước màn hình nào, ví dụ như là laptop 13 inch, 14 hay 15,5, hay là thậm chí những cái máy bàn 23, 24 inch. Tuy nhiên thì để mà thực hiện các cái bài kiểm tra này nó chính xác nhất thì bệnh nhân cần phải điều chỉnh màn hình trước khi mà thực hiện các bài kiểm tra hay các bài tập. Cho nên bệnh nhân, đây là để đảm bảo cho kết quả chính xác nhất. Đó, thì bệnh nhân cần phải điều chỉnh. Còn đây là cái phần trong đọc hướng dẫn này thì cũng không cần quan tâm lắm đâu, cái để mặc định là được. Đó, thì đấy là cái giao diện mà mọi người có thể tham khảo về cái giao diện của phòng khám và bác sĩ khi mà mình sử dụng các cái phần mềm này, cũng như là giao diện mà bệnh nhân có thể gặp phải. Thì tất cả các thông tin thì mọi người có thể tìm hiểu thêm ở trên cái trang này của hãng người ta cung cấp, và có thể liên hệ với họ để được tư vấn thêm, để hỏi thêm. Còn nếu mà có vấn đề gì về mặt chuyên môn có thể hỏi em, còn hỏi về các phần về dịch vụ bên này thì em không biết. Đó, thì đây cũng là cái slide cuối cùng của cái phần này rồi, thì hy vọng cung cấp được một số cái thông tin hữu ích cho mọi người. Tiếp theo thì sẽ còn một phần nhỏ nữa khoảng 10-15 phút, nếu mà anh chị nào quan tâm thì có bạn Hường ở bên cái phần mềm này, bạn sẽ giới thiệu cho các anh chị về các cái gói điều trị cũng như là chính sách dịch vụ ở bên đấy. Thì các anh chị có thể ở lại để nghe, để xem nếu các anh chị cảm thấy cần thiết. Em cảm ơn các anh chị đã tham gia cái talk mini hôm nay. Có anh chị nào có câu hỏi gì khác nữa không ạ? Nếu không thì em sẽ xin phép off. Xin cảm ơn. Cho mình hỏi là cái thời gian bịt mắt ấy là mình dựa vào cái gì? Vì là theo bình thường khuyến cáo thì bịt 2 tiếng hay có thể đến 6 tiếng thì nó cũng tương đương trong các cái nhược thị mà mình được biết ấy. Nhưng ở đây thì ông Hùng đã bịt 8 đến 10 tiếng ấy. Thì bạn có thể cho biết là lý do mình dựa vào đâu để mình bịt mắt cho các con như thế? Xin cảm ơn. Em dựa vào một là cái mức độ chênh lệch về thị lực giữa hai mắt. Nếu như mà các bệnh nhân đấy không có sự chênh lệch nhiều quá 2 dòng thị lực thì mình sẽ không bịt mắt. Thì em sẽ không bịt mắt và em sẽ cho bệnh nhân để tập đồng thời 2 mắt, có thể tập các phương pháp khác nhau. Nhưng mà nếu mà có sự chênh lệch nhiều nhiều hơn 2 dòng, nhưng mà chênh lệch 2 đến 3 dòng thì cái thời lượng bịt mắt của em sẽ dao động từ 2 tiếng đến 4 tiếng. Mà nếu mà có sự chênh lệch nhiều hơn thì sẽ tăng hơn, nhưng mà nó còn phụ thuộc vào mắt tốt nữa cơ. Nhiều hơn ở đây có nghĩa là nó sẽ có nhiều trường hợp, ví dụ như cái mắt tốt của bệnh nhân là đang ở cái mức thị lực nó rất là kém, là 20/40 chẳng hạn, trong khi cái mắt kém của bệnh nhân thì cũng rất là kém, chỉ đạt được ở mức là 20/160 thôi. Thì cái chênh lệch nó là khá là nhiều,
nhưng mà em cũng sẽ không chỉ định ở cái mức bịt mắt là 8 đến 10 tiếng, bởi vì nó có thể ảnh hưởng tới cái hiệu quả cải thiện ở cái mắt bên 20/40. Cho nên là với những bệnh nhân như này thì em sẽ yêu cầu chỉ định bịt mắt ở mức độ 6 tiếng, và mình sẽ theo dõi xem là ở lần khám sau thì cái cải thiện ở mắt 20/40 nó có cải thiện tốt hay không, nó có lên được 20/32, 20/20 không. Nếu mà có thì mình sẽ tăng thêm cái thời gian bịt mắt của bệnh nhân đấy ở bên dành dành cho cái mắt kém. Tất cả là nó phụ thuộc vào kinh nghiệm chị ạ, bởi vì đã có những cái trường hợp mà bịt mắt thời gian ngày trước là em khi mới học xong thì em cũng nghe theo các cái nghiên cứu về so sánh giữa bịt mắt cả ngày về 6 tiếng, thì em cũng đã có trải nghiệm đến hàng trăm bệnh nhân rồi, và nó không có hiệu quả. Mặc dù là em không dựa vào cái nghiên cứu nào cụ thể có thể sâu cho các anh chị, nhưng mà nếu mà anh chị hỏi theo quan điểm cá nhân thì em có thể trả lời là nên nên cân nhắc bịt mắt nhiều hơn. Bởi vì là nếu mà với cái mức là 2 tiếng cho đến 6 tiếng so với cái quãng thời gian mà từ trước đến giờ cái mắt đấy nó không được nhìn, thì theo em là nó không thậm chí là bao cả. Đó. Rồi chưa chưa kể là mình chưa kể trừ bì của bệnh nhân là về nhà bệnh nhân có chịu bịt nữa hay không. Rất là nhiều bệnh nhân mà yêu cầu bịt 6 tiếng nhưng mà các lần khám lại bảo bịt chỉ có được 3-4 tiếng thôi. Bệnh nhân yêu cầu bịt 10 tiếng thì sao lại chỉ bịt được 4-5 tiếng thôi. Nhưng mà cái đấy không phải lý do chính, mà cái lý do chính là em thấy là thời gian bịt mắt ít thì nó thực sự nó không hiệu quả. Còn bịt bao nhiêu tiếng thì nó phụ thuộc vào cái chênh lệch giữa hai mắt đấy, cái chênh lệch giữa hai mắt, và xem là cái mắt bên tốt hơn nó đã đạt được kết quả khả quan hay chưa. Nếu mà nó đạt được từ tầm 20/25 đến 20/20 thì em sẽ mạnh dạn bịt từ 8 đến 10 tiếng. Rồi là phụ thuộc vào cái nguyên nhân gây ra nhược thị nữa. Nếu mà những bệnh nhân mà bị nhược thị do lag ấy, và do đục thể thủy tinh ấy, thì những bệnh nhân đấy cần phải bịt mắt tối đa có thể. Nếu như mà cái mắt bên phải của bệnh nhân đã đạt cái mức thị lực tối đa là 20/20 là thông thường sẽ bịt 10 cho đến 12 tiếng. Và những bệnh nhân đấy thì phải đến cả nghìn bệnh nhân là chưa có bệnh nhân nào mà anh chị đừng có lo rằng là bịt 10 tiếng 12 tiếng cái mắt bên tốt nó sẽ kém đi, chưa có bệnh nhân nào bệnh nhân bị kém đi cả. Câu trả lời không có căn cứ để có thỏa mãn câu hỏi của chị không ạ? Rồi, mình hiểu rồi, cảm ơn bạn. Vâng. Có ai có câu hỏi gì khác nữa không? Nếu mà không thì Văn Hương sẽ sang phần tiếp theo nhé. Ở đây có thấy một cái câu hỏi. Đây là trường hợp bất đồng khúc xạ cần thì ta nên điều chỉnh kính như thế nào để đạt tối ưu cho mắt cần thị độ cao. Để tối ưu nhất thì mình vẫn sẽ chỉnh kính đủ số cho thị lực tốt nhất, và tối ưu nhất giữa các loại kính thì mình sẽ lựa chọn kính áp tròng. Nếu mà bệnh nhân đấy ở độ tuổi và có mức độ tuân thủ và cái sự hỗ trợ của phụ huynh tốt thì mình sẽ sử dụng kính áp tròng, có thể là sử dụng kính áp tròng mềm hoặc kính áp tròng hybrid để giảm cái sự chênh lệch ảnh võng mạc của bệnh nhân và cho hình ảnh rõ nét hơn. Tuy nhiên về cái khía cạnh giảm cái sự chênh lệch ảnh võng mạc ấy, ở cái thời điểm mà bệnh nhân đang bị nhược thị ấy, thì với em thì nó không có giá trị nhiều lắm, bởi vì cho dù là mình có giảm được cái sự chênh lệch ảnh võng mạc giữa hai mắt thì ở cái thời điểm đấy thì bệnh nhân cũng không hợp thị được đấy. Nhưng mà theo như y văn và khuyến nghị thì mình vẫn nên sử dụng kính áp tròng trong những trường hợp bất đồng xạ nhiều đó. Tuy nhiên thì thực tế là các bệnh nhân của em cũng có những bệnh nhân bất đồng xạ rất là nhiều, và đa phần phải đến 99% là các bệnh nhân vẫn sử dụng kính gọng để điều trị và vẫn cải thiện được, và về sau bệnh nhân vẫn có cái nhận thức thị giác lập thể. Đấy là thực tế. Đấy, câu hỏi thứ nhất. Với câu hỏi thứ hai, đấy là trường hợp bất đồng khúc xạ viễn thị, một mắt thị lực 2/10 20/20, một mắt viễn thị 3,5 thì lực thì không nhớ lắm, thì mức này 3,25 chắc là nó sẽ không kém lắm đâu, nó sẽ được khoảng 20/32 hoặc 20/40 thì mắt đó. Nhưng mà có lắc trong nữa lắc trong nữa thì chắc là rất là kém. Có lắc trong nữa thì ca này sẽ xử lý như thế nào? Ca này lắc trong còn phụ thuộc độ tuổi nữa. Nếu như mà những bệnh nhân mà có thể phát hiện sớm và bệnh nhân này lắc trong này mình loại trừ được lắc trong không phải do điều tiết nữa,
thì khuyến nghị là nên phẫu thuật sớm ở giai đoạn tầm khoảng 2 tuổi. Và nếu mà bệnh nhân này là lắc trong do viễn thị thì đương nhiên là các anh chị sẽ biết rồi, các anh chị sẽ atropine bệnh nhân này và cấp một cái kính tối đa nhất. Tuy nhiên thì cũng có một số trường hợp là các bạn ấy bị lắc trong điều tiết không hoàn toàn, có nghĩa là sau khi mình đã atropine và mình chỉnh kính viễn tối đa rồi thì bệnh nhân này vẫn còn tồn dư đổi lag, thì những bệnh nhân đấy về sau thôi thì bệnh nhân vẫn cần phải phẫu thuật. Nhưng mà những bệnh nhân đấy thì mình có thể lựa chọn là điều trị cải thiện thị lực cho bệnh nhân trước, đó để mình có thể bịt mắt và cho bệnh nhân tập trước. Nên là cái trường hợp này thì cũng không rõ là bệnh nhân bao nhiêu tuổi. Nếu mà bệnh nhân này đã lớn tuổi rồi nhé, tầm khoảng 6 đến 7 tuổi thì ưu tiên là mình sẽ điều trị nhược thị trước để cho thị lực của bệnh nhân tốt đã. Sau đấy thì khi mà bệnh nhân đạt được cái mức thị lực là từ 20/25 đến 20/20 thì mình có thể cân nhắc để chuyển bệnh nhân phẫu thuật. Đó, thì khi mà mức thị lực giữa hai mắt nó chênh lệch không nhiều nữa thì sau khi phẫu thuật xong thì bệnh nhân có khả năng hợp thì có khả năng cải thiện cái hợp thì khả năng nhận thức thị giác lập thể nó sẽ tốt hơn so với là cái việc mà mình có mổ trước, mình có mổ sớm. Ví dụ như bệnh nhân 16 tuổi mình có mổ ngay đi thì bệnh nhân đấy vẫn phải bịt mắt để điều chỉnh nhập thị cơ mà, đúng không? Chẳng thà là bệnh nhân đấy là 2 tuổi thì mình sẽ mổ sớm để mình giảm cái thời gian bịt mắt và mình tăng cái thời gian bệnh nhân sử dụng cả hai mắt đồng thời để bệnh nhân có thể từ khôi phục cái khả năng nhận thức thị giác lập thể và tránh cái tình trạng nhược thị khi mà mình đã phát hiện sớm lúc 2 tuổi. Thì phụ thuộc độ tuổi. Còn kính thì mình quan điểm là đã có lag là chỉnh kính tối đa. Còn nếu mà muốn với những bạn mà không có lag và muốn điều chỉnh nữa thì mình cần phải có giá trị men. Mình sẽ cho bệnh nhân đeo kính và soi men. Nếu mà nó đáp ứng tốt với cái giá trị cái độ mà bạn muốn giảm thì mình sẽ giảm được. Nó nằm trong khoảng 0,25 cho đến 0,75, cộng 0,25 đến cộng 0,75 ấy. Còn cái câu thứ ba đấy là thị lực nhìn gần thì anh sẽ đo trong khoảng bao nhiêu cm. Thì lực nhìn gần thì cái khoảng tiêu chuẩn là khoảng thông thường chứ không phải khoảng tiêu chuẩn. Khoảng thông thường mà chúng ta sử dụng nhiều đấy là khoảng 40 cm. Còn khoảng mà mình nên đo đấy là khoảng hormone, là khoảng cách mà bệnh nhân thường cầm. Ví dụ như với bệnh nhân là người lớn thì người ta sẽ xem là người ta cầm điện thoại bao nhiêu, khoảng cách bao nhiêu, đúng không? Nhưng mà với trẻ con thì mình sẽ cho các bạn ấy cầm một cái khoảng cách giống như các bạn ấy khi chơi đồ chơi ấy. Nhưng mà hoặc là mình có thể áp đặt luôn là ở khoảng cách cùng một giá trị khoảng cách là 40 cm thì lần sau mình cũng sẽ kiểm tra khoảng cách đấy, hoặc là khoảng cách ở 30 cm thì lần sau mình cũng kiểm tra khoảng cách đấy cùng khoảng cách. Tuy nhiên thì chia sẻ thêm với mọi người một chút là có những trường hợp mà em sẽ kiểm tra khoảng cách gần hơn. Đấy là với những bệnh nhân mà em muốn tiên lượng xem là bệnh nhân này có khả năng có thể điều trị thêm được hay không ấy, là ở cái mức thị lực nhìn gần là N5, là cái mức thị lực nó rất là nhỏ. Và đương nhiên là nếu mà mức thị lực N5 mà người bình thường ấy để mức 30 cm hay 40 cm thì mình là cũng đã rất là khó khăn trong việc nhìn rồi. Nhưng mà mình có thể đẩy gần hơn ở tầm 25 thậm chí là 20 để xem bệnh nhân có khả năng nhìn được cái mức thị lực là N5 hay không. Bởi vì nếu mà bệnh nhân nhìn được thì mình có một cái tín hiệu đấy là cái khả năng nhận thức của vỏ não thị giác của bệnh nhân vẫn phân tích được những cái hình ảnh và kích thước chữ nó rất là nhỏ như thế, thì có nghĩa là nó không có cái rào cản ở đây, mà cái rào cản của nó là cái rào cản mà dẫn truyền tín hiệu của bệnh nhân, hình ảnh của bệnh nhân từ mắt lên trên vỏ não thị giác này. Đấy, có nghĩa là nó không có về cái rào cản về cái khả năng nhận thức chữ nhỏ. Thì khi mà thị lực nhìn xa của bệnh nhân đang kém, nhìn gần nó đã có thể nhìn và phân tích được rồi, thì cho mình một cái tiên lượng là cái khả năng cải thiện thị lực nhìn xa của bệnh nhân cũng sẽ là rõ ràng và sáng. Thì thường phải đến 90% các trường hợp mà bệnh nhân có cái thị lực nhìn gần rất là tốt thì có thể điều trị được để cải thiện thị lực nhìn xa tiếp. Đó là cái chia sẻ cuối cùng ở cái câu hỏi thứ ba của bạn nào đây. Rồi tiếp theo thì sẽ sang phần của bạn Thường nhé. Xin phép off mic, không có ai hỏi nữa đúng không ạ? Từ những hạn chế của phương pháp điều trị truyền thống, giải pháp mà DVSub mang lại cái giá trị dành cho phòng khám và bệnh nhân, các cái cơ chế hoạt động,
các gói cũng như là chính sách bảo hành và cam kết hoàn tiền 100% khi mà điều trị không có hiệu quả trên hệ thống của bên em. Và sau cái buổi chia sẻ này của em thì em cũng mong là các anh chị ở đây sẽ có thêm một cái góc nhìn mới về cái việc ứng dụng công nghệ số trong việc điều trị nhược thị, và sẽ góp được cái phần nào đó nâng cao cái hiệu quả điều trị, tối ưu các công tác quản lý và mang đến một cái trải nghiệm rất là tốt cho bệnh nhân của các anh chị sau này. Trước hết thì để tìm hiểu những cái giải pháp mà DVZ bên em mang lại ấy, thì chúng ta hãy nhìn lại những cái khó khăn mà hầu hết là các phòng khám hiện đang gặp phải. Đầu tiên đó là về việc đánh giá chính xác mức độ tuân thủ của từng bệnh nhân, bởi vì là khó có được cái dữ liệu chính xác và kịp thời điều chỉnh phác đồ điều trị của từng bệnh nhân đấy. Bởi vì em thấy là cái việc điều trị nhược thị thì cần phải điều trị sớm và kịp thời, nên là cái vấn đề này thì VDSop bên em nó giải quyết rất là tốt thông qua cái hệ thống tracking hành động của bệnh nhi và hệ thống các bài test đánh giá như là thị lực nhìn xa, thị lực nhìn gần, thị lực tương phản hay là thị giác lập thể theo các cái chu kỳ hàng tuần, hàng tháng của từng bệnh nhân. Và bên cạnh đó thì bên cạnh đó là việc điều trị truyền thống nó cũng mang đến những cái khó khăn cho các bậc phụ huynh cũng như là bác sĩ là về thời gian và công sức. Như là ở độ tuổi các bé thì các phụ huynh phải nhắc nhở các bé tập luyện hàng ngày, và ở cái độ tuổi các bé thì rất là dễ bị bỏ qua hay là dễ chán với những cái bài tập truyền thống, bởi vì là nó không có được đa dạng như ở trên hệ thống. Và đối với bác sĩ thì việc theo dõi tiến trình của từng bệnh nhân ấy thì cũng mất là khá nhiều thời gian, bởi vì là dữ liệu nó chưa được quản lý một cách tập trung nhất ở trên một cái hệ thống như là VDSop của bên em. Ngoài ra thì một phần nữa là về số lượng bệnh nhân mà ngày càng tăng ấy, thì cái việc quản lý hồ sơ, theo dõi lịch khám, đánh giá kết quả điều trị cũng sẽ trở nên phức tạp hơn so với cái hệ thống ở bên em, khi mà đồng bộ dữ liệu một cách rất là nhất quán rồi. Và đặc biệt là trong khoảng thời gian là bệnh nhân sẽ có cái khoảng thời gian điều trị tại nhà, thì cái sự kết nối giữa bác sĩ và bệnh nhân là gần như là sẽ bị gián đoạn, có thể là không có thể thường xuyên take care được. Và chính vì những cái hạn chế như thế này thì em thấy là sẽ khiến được nhiều cái trường hợp, như đặc biệt là các cái trường hợp ca nhược thị khó ấy, thì sau một cái thời gian điều trị thì hiệu quả mang lại nó rất là ít, và có thể là có những cái ca không có cải thiện lắm về cái thị lực cho các bé. Vậy nên là để giải quyết những cái vấn đề đấy thì bên DVSop bên em đã xây dựng một cái hệ sinh thái điều trị khép kín cho phòng khám, bác sĩ và bệnh nhân. Trong cái hệ sinh thái này thì phòng khám sẽ đóng vai trò quản lý toàn bộ hồ sơ và quá trình điều trị của từng bệnh nhân. Bác sĩ sẽ là theo dõi tiến triển của từng bệnh nhân thông qua hệ thống dữ liệu được cập nhật theo thời gian thực của từng bệnh nhân đã tập ở trên hệ thống. Và bệnh nhân sẽ tập luyện tại nhà bằng các bài tập được thiết kế rất là đa dạng ở trên hệ thống bằng các thiết bị điện tử ở nhà, như là máy tính bảng hay là laptop hay là máy tính ở nhà của các bé. Thì mỗi lần mà tập luyện như thế thì hệ thống sẽ ghi nhận tự động cái thời gian tập luyện của các bé và mức độ hoàn thành, nên là tất cả những cái dữ liệu sẽ được đồng bộ tại hệ thống của bên em, và bác sĩ có thể là dễ dàng theo dõi và điều chỉnh cái phác đồ. Nhờ đó thì cái khoảng cách giữa phòng khám và bệnh nhân sẽ được rút ngắn rất là đáng kể. Dù là bệnh nhân đang tập luyện ở bất kỳ đâu hay là như thế nào thì các bác sĩ vẫn có thể đồng hành và kiểm soát được cái điều trị của các bé thông qua dữ liệu hệ thống mà đã lưu lại của bài tập với các bé trước đó rồi. Tiếp theo đó là về giá trị mà bên DVSop bên em mang lại cho các phòng khám truyền thống của các anh chị. Đó là thứ nhất là về hiệu quả điều trị, giải quyết những cái trường hợp khó hoặc là những cái ca mà đã từng thất bại nhiều trong cả quá trình điều trị bằng những phương pháp ấy, thì nhờ vào cái khả năng theo dõi liên tục và cá nhân hóa của bài tập của từng bệnh nhân, nên là từ đó thì các bác sĩ có thể có nhiều cơ sở hơn để mà điều chỉnh cái phác đồ và cải thiện được cái kết quả điều trị của từng bệnh nhân của những cái ca mà khó. Và thứ hai là tối ưu cái chi phí vận hành cho các phòng khám truyền thống của anh chị. Như em thấy là hiện nay nếu như mà các anh chị muốn xây dựng một cái phòng tập nhược thị truyền thống thì như trước giờ là em thấy là, thứ nhất là các anh chị mình sẽ cần phải có mặt bằng và
cần đến 1 hoặc là 2 cái phòng khám để mình xây dựng phòng tập. Thứ hai là mình phải mua các cái thiết bị chuyên dụng tập cho nhược thị như là các cái máy tập đấy. Thứ ba là người vận hành, thì ít nhất là cần phải có 1 đến 2 anh chị điều dưỡng viên hoặc là kỹ thuật viên. Thì đấy là những cái chi phí đấy là các anh chị sẽ không mất, bởi vì là DiviSup của bên em sẽ quản lý được trên một cái tài khoản với nhiều bệnh nhân, và bác sĩ sẽ là người quản lý trực tiếp, hoặc là có thể là giao cho một bạn chuyên về điều trị nhược thị quản lý trực tiếp đến trên cái hệ thống đấy, và sẽ tối ưu rất là nhiều về mặt chi phí này cho các anh chị ở về khía cạnh này đấy ạ. Và tiếp theo đó là một cái lợi ích cũng đó là về dữ liệu thì sẽ luôn được cập nhật theo thời gian thực của bệnh nhân, thay vì là các bệnh nhân phải chờ đến là các buổi tái khám mới đánh giá được cái tiến triển, thì bác sĩ có thể là theo dõi hàng ngày và kịp thời điều chỉnh cái phác đồ nếu như mà phát hiện cái sự bất thường từ bệnh nhân. Và cuối cùng là nó có thể là DiviSup bên em có thể là quản lý số lượng lớn bệnh nhân trên cùng một nền tảng, mà vẫn có thể là đảm bảo cái sự chất lượng điều trị và chăm sóc và theo dõi sát sao của từng tiến triển của bệnh nhân nữa. Nên là đấy là những cái mà giá trị mà phòng khám mà bên em mang lại cho bệnh nhân và phụ huynh, thì bên em sẽ mang đến một cái trải nghiệm hoàn toàn mới cho các bé, đó là các bé có thể tập luyện mọi lúc mọi nơi thông qua các thiết bị như là máy tính, laptop, các thiết bị điện tử. Tại vì các bài tập ở trên là bọn em đã thiết kế dưới dạng gần như là giống trò chơi, nên là sẽ tạo được cái sự hứng thú và cái sự kiên trì duy trì tập luyện cho các bé trong cái thời gian tập luyện đấy. Và các phụ huynh ở nhà thì cũng có thể là dễ dàng theo dõi cái quá trình tiến bộ của con mình thông qua hệ thống và biết được cái mức độ tập luyện mỗi ngày, thay vì chờ đến các quý tái khám 3 tháng hay là 6 tháng để mà gặp bác sĩ thì mình mới biết được cái tiến triển của con mình ở đến đâu. Và đặc biệt hơn nữa là cái việc tập luyện tại nhà trên hệ thống này thì bệnh nhân và bác sĩ sẽ giữ được kết nối trong suốt quá trình điều trị, và mọi cái thay đổi về phác đồ hay là những cái hỗ trợ chuyên môn về đều sẽ được thực hiện một cách nhanh chóng nhất thông qua cái hệ thống ở bên em. Đấy là những cái giá trị dành cho bệnh nhân và phụ huynh. Để mà đăng ký điều trị bằng DiviSup thì cái quy trình nó trên một cái hệ sinh thái thì nó cũng không có là mất nhiều thời gian hay là khó khăn gì đâu ạ. Tại vì như thế này, đây là đầu tiên thì bệnh nhân sẽ được bác sĩ khám và đánh giá tình trạng nhược thị. Sau khi mà đã xác định được cái mức độ của bệnh nhân ấy, thì bác sĩ sẽ tư vấn vào phương án điều trị phù hợp của từng mức độ của bệnh nhân. Và tiếp theo đó thì phòng khám sẽ đăng ký điều trị cho bệnh nhân trên hệ thống DiviSup. Ngay sau khi mà đã đăng ký rồi ấy, thì bệnh nhân có thể tập luyện luôn tại nhà trên hệ thống rồi. Và trong suốt cái quá trình đấy thì bác sĩ sẽ theo dõi dữ liệu tập luyện, đánh giá kết quả, điều chỉnh phác đồ mà khi cần thiết, hoặc là khi mà đạt được cái mục tiêu điều trị ấy, thì bệnh nhân sẽ hoàn thành liệu trình với toàn bộ dữ liệu được lưu đầy đủ trên cái hệ thống của bên em. Một điểm khác biệt nữa của DiviSup đó chính là cái cơ chế phục hồi thị giác hoàn toàn toàn diện. Bởi vì là cái việc giải pháp không chỉ hướng đến việc cải thiện thị lực đơn thuần, mà nó còn tác động đến nhiều cơ chế quan trọng của hệ thống thị giác nữa. Nên là đầu tiên là đó là cải thiện cái khả năng nhìn chi tiết của mắt thị. Tiếp theo là kích thích từng vùng vỏ não thị giác nhằm tăng cường cái khả năng xử lý hình ảnh của từng bệnh nhân. Và hệ thống còn giúp cân bằng tín hiệu giữa hai mắt, phục hồi cái khả năng nhìn lập thể và thúc đẩy hình thành các cái kết nối thần kinh mới của các bệnh nhân nữa. Nên là nhờ đó thì phù hợp với nhiều mức độ nhược thị khác nhau của các bệnh nhân, và có thể là cá nhân hóa theo từng bệnh nhân, mức độ của bệnh nhân nữa. Và để đáp ứng những cái nhu cầu đấy thì hai gói đầu tiên là gói Standard và gói Pro. Với hai gói này nó sẽ ở mức độ nhược thị nhẹ hoặc là trung bình. Với gói đầu tiên thì là gói Standard, nó là ở mức độ nhẹ nhất, và ở gói này thì có thể là tập luyện tại nhà được, có thể tự đăng ký được. Và gói Pro thì nó sẽ có thêm một chút, đó là có thêm sự đồng hành của bác sĩ và bổ sung thêm được cái nhiều chế độ tập luyện. Và tiếp theo là gói Ultra và Ultimate này thì hai gói này là phù hợp cho các bạn nhược thị hoặc là những cái ca mà đã thất bại với rất là nhiều phương pháp khác rồi, thì chi phí nó sẽ cao, bởi vì là bài tập và cơ chế
tác động và bài tập và các cái cơ chế tác động khác nó sâu hơn so với cả hai gói Standard và Pro này. Nhưng mà nó bù lại thì nó lại đảm bảo cái sự yên tâm cho các phụ huynh, bởi vì là hai gói này là áp dụng chính sách hoàn tiền 100% nếu không cải thiện. Và đặc biệt là với hai gói này thì em thấy là các bác sĩ và phòng khám, khách hàng bên em thì sử dụng và lựa chọn rất là nhiều cho các bệnh nhân, nên là em thấy nó cũng đạt đến hiệu quả cao. Về vấn đề bảo hành và trong suốt quá trình mà anh chị sử dụng phần mềm bên em thì bên em sẽ luôn luôn hỗ trợ và sẵn sàng hỗ trợ các anh chị về cài đặt, xử lý lỗi, cập nhật các cái phiên bản và hướng dẫn các anh chị thông qua các phương tiện như là Zalo hay là email hay là điện thoại. Về phần cam kết hoàn tiền này thì nó sẽ áp dụng cho hai gói là Ultra và Ultimate, sẽ hoàn tiền 100% phí phần mềm nếu mà sau quá trình mà điều trị mà bệnh nhân không đạt được cái mức cải thiện theo điều kiện cam kết của chương trình ấy, với điều kiện là bệnh nhân phải cần tuân thủ điều trị trên 90% thời lượng ở trên hệ thống và có kết quả khám ban đầu xác nhận từ bác sĩ phụ trách ấy, và kết quả khám thì sau 6 tháng và sau 12 tháng thì những cái kết quả đấy sẽ làm cơ sở để mà bên em đối chiếu ạ. Đây là thông tin liên hệ nếu như mà các anh chị có ý kiến hay là có hỏi thêm em về vấn đề gì về phần mềm này không ạ? Không nha, cảm ơn Hường, cảm ơn Hùng. Dạ vâng ạ, em cảm ơn anh chị đã nán lại một chút thời gian để nghe em về phần giải thích của bên em ạ. Em cảm ơn ạ, nếu như mà không hỏi thì em xin phép được dừng buổi bên ngày hôm nay ạ. Em chào các anh chị ạ.